Hello, everyone, Xin chào các bạn, and welcome to DCI Global. chào mừng các bạn đến với Design Toàn cầu. My name is John Brady. Tên tôi là John Brady. Some of you know me as a professor for the Sedona College of International Management. Các bạn cũng biết tôi là giáo sư của trường cao đẳng quốc tế Sedona. And I am obviously a DCI Global teacher. Và tôi cũng là một giáo viên Design toàn cầu. But essentially, I'm the executive director of the Asian Legacy Library. Nhưng về cơ bản, tôi là giám đốc điều hành của Thư viện Di sản châu Á. And so today, we're going to be doing life tool number 7. Hôm nay chúng ta sẽ học về công cụ cuộc sống số 7. Facing up to problems. Đối mặt với các vấn đề. For myself and others. Đối với bản thân mình và cho người khác. Avoiding pain by nature. Bản chất mà né tránh những cái đau đớn. None of us want pain, do we? Lo lắng cũng là một nỗi đau, phải không? So up to now, we have covered the problem-solving techniques. Cho đến giờ phút này, chúng ta đã học qua các kỹ thuật giải quyết vấn đề. So now we're on to the technique of facing the problem. Bây giờ chúng ta học cái kỹ thuật đối mặt với vấn đề. And now we move on to the problem of this idea of problem-solving attitudes. Và bây giờ chúng ta sẽ chuyển sang nói về cái thái độ giải quyết vấn đề. And these will then lead us into the future life tools. Và phần này sau đó sẽ đưa chúng ta đến những công cụ cuộc sống tiếp theo. And the creation of a masterpiece that replaces the problem forever. Là việc tạo ra một cái kiệt tác thay thế các vấn đề mãi mãi. And so succeeding in life tool 7 is to apply the problem-solving techniques from earlier life tool 2. We'll start there. Và tiếp nối trong cái công cụ cuộc sống số 7 là việc áp dụng các kỹ thuật giải quyết vấn đề từ cái công cụ cuộc sống số 2 trước đó. Chúng ta sẽ bắt đầu từ đó. You know, and I think we have to remember this idea of truth number 1. Và những gì tôi nghĩ là chúng ta phải nhớ đến cái ý tưởng về sự thật đầu tiên. I like to see it being called the truth of trouble. Tôi thích gọi nó là sự thật của rắc rối. Which really implies our problems, right? Và có nghĩa nó là ngụ ý về vấn đề của chúng ta, đúng không? So when we talk about these 4 truths, và vì vậy khi chúng ta nói về 4 sự thật này, we're really also talking about 4 distinctive, different realities. Chúng ta thật sự cũng đang nói về 4 cái thực tế đặc biệt khác nhau. And that last truth being an end to all problems. Và điều đó là dấu chấm hết cho mọi vấn đề. And if we believe it, never seeing them return. Và nếu chúng ta tin vào điều đó thì sẽ thấy vấn đề không bao giờ quay trở lại. And so identifying and approaching a problem. Do đó, việc xác định và tiếp cận một vấn đề. Like we take it in this life tool as if it's the most joyful thing we can do. Thì chúng ta hãy dùng nó giống như một cái điều vui vẻ nhất mà chúng ta có thể làm. Not only for myself, but for others as well. Không chỉ cho bản thân tôi mà cho những người khác nữa. We take it like this boxer full of joy, like we're really challenging our problems. Thì chúng ta hãy xem mình giống như võ sĩ quyền Anh, tràn đầy niềm vui. Chúng ta thực sự thách thức các vấn đề của mình. And so in the up and coming life tools as well. Và trong các công cụ cuộc sống tiếp theo, we will fast forward to a future. Chúng ta sẽ nhanh chóng tiến đến một tương lai
where this joy of problem solving opens to the full embrace of working with real causes. Nơi mà niềm vui của việc giải quyết vấn đề nó sẽ mở ra là nó chỉ toàn xử lý những nguyên nhân thật sự. And where we understand there was never really a problem at all and only opportunity, really. Và đó là nơi mà chúng ta hiểu rằng là thực sự không bao giờ có vấn đề nào cả, thực sự là chỉ có cơ hội thôi. And then to see the creation of the masterpiece of the future you and me. Và sau đó là việc tạo ra cái kiệt tác của tương lai bạn và tôi. And so these peacock warriors look for problems. Vì vậy những chiến binh công này là tìm kiếm các vấn đề. In our Advanced Level 1 manual, specifically Life Tool 7, Trong tài liệu cấp độ 1 nâng cao, cụ thể là trong cái công cụ cuộc sống số 7, we talk about the significance, especially for Asia, of the peacock. chúng ta nói về tầm quan trọng của con công, đặc biệt là đối với châu Á. So the male feathers of the peacock are one of the most brilliantly colored objects. Lông công là một trong những vật có màu sắc rực rỡ nhất, đặc biệt là con công đực. And they're still to this day considered throughout Asia a symbol of strength. Và cho đến ngày nay, lông công vẫn được coi là biểu tượng của sức mạnh trên toàn châu Á. Of purity, actually, too. Và cũng là biểu tượng của sự tinh khiết thật sự. And sometimes they represent long life and even immortality. Đôi khi chúng đại diện cho cái cuộc sống thọ, thậm chí là bất tử. And peacock feathers became one of the most expensive and sought after items, objects. Và lông công là trở thành một trong những món đồ đắt giá và được săn lùng nhiều nhất. Throughout the ancient world, from Europe and then all the way to East Asia. Trên khắp thế giới cổ đại, từ châu Âu và sau đó là đến Đông Á. And a few smart people wondered what it could be that was producing these intense colors, these beautiful hues of color. Một số người thông minh đã tự hỏi điều gì đã tạo ra những cái màu sắc đẹp rực rỡ này, việc sử dụng màu sắc tuyệt đẹp này là gì? And somebody finally realized that they noticed the peacocks had a habit of pecking at toxic plants and fruits. Cuối cùng có ai đó đã nhận ra rằng họ thấy những cái con công có thói quen mổ những cái cây cỏ và trái cây độc hại. So they enjoyed them like tasty snacks. Và chúng thưởng thức các loại cây này như những món ăn vặt ngon lành. You know, like Connie and I and Seiji and Geshe Michael, we like popcorn with butter as a snack. Và cũng như Connie nè, tôi, Seiji và Geshe Michael, chúng tôi thích ăn bắp rang bơ như là một món ăn vặt. But these peacocks like to snack on arsenic plants that would kill me and you. They would kill us. Nhưng những con công này lại thích ăn những cây có chất thạch tín, một cái loại độc tố mà có thể giết chết bạn và tôi, giết chết chúng ta. So they love snacking on these poisonous plants. Và chúng rất thích ăn những cái loại cây có độc này. And it's thought that because of them eating this poisonous plant, it results in magnificent plumes of color. Và người ta nghĩ rằng là bởi vì chúng ăn phải cái loại cây độc này nên nó tạo ra những cái chùm màu sắc tuyệt đẹp cho chúng. So we take this idea and we relate it to our problems that come up in our everyday life. Vì vậy chúng tôi đã lấy cái ý tưởng này và liên hệ đến những cái vấn đề nảy sinh trong cuộc sống hàng ngày của chúng ta. We face the problems of life in ourselves.
Và chúng ta phải tự đối mặt với các vấn đề trong cuộc sống của mình. Problems that we created ourselves, correct? Vấn đề mà do chúng ta đã tạo ra, đúng không? And like peacocks, we eat them for breakfast. Và sẽ giống như những con công, chúng ta sẽ ăn chúng vào buổi sáng. You know, we snack on them. Tức là mình ăn vặt á, vào buổi sáng. Slide 2, Jim. So when I was a kid in the US growing up, Khi tôi còn là một đứa trẻ lớn lên ở Mỹ, like a century ago, it was a long time ago. tính ra cũng khoảng gần một thế kỷ rồi, lâu lắm rồi. I remember my brother and I had for breakfast a certain cereal called Wheaties. Tôi còn nhớ anh trai tôi và tôi đã ăn sáng một cái loại ngũ cốc gọi là Wheaties. And it was called the Breakfast of Champions. Và nó được gọi là bữa sáng của những nhà vô địch. And they always put on like famous athletes, like if you see here, there's a very famous golfer. Và họ luôn sử dụng đưa hình những cái vận động viên nổi tiếng. Như bạn thấy trên cái tấm hình này là một người chơi golf rất nổi tiếng. And baseball player. Và cầu thủ bóng chày. And tennis player. Người chơi tennis. And so we ate Breakfast of Champions all the time. My mother didn't like to buy it, but we loved it. Chúng tôi đã ăn cái bữa sáng của nhà vô địch thường xuyên. Mẹ tôi thì không thích mua những món này, nhưng mà chúng tôi lại rất là thích nó. And it has some wheat product. It had some. Bên trong sản phẩm này nó có chứa một số cái sản phẩm lúa mì. But it was also pretty much poisonous. Nhưng nó cũng có khá nhiều độc tố. It was full of processed white sugar. Nó chứa toàn đường trắng tinh luyện. And in the box, it said it lasted for 5 years, so they added additives to it to make it long life. Và trên chiếc hộp nó ghi là cái hạn sử dụng là 5 năm. Vì vậy họ phải thêm cái chất phụ gia vào để nó kéo dài cái thời hạn sử dụng của sản phẩm. And they even put food coloring to make it look prettier. Thậm chí là họ thêm cái phẩm màu để làm cho sản phẩm trông đẹp mắt hơn. We ate it all the time. Và chúng tôi đã ăn cái món ngũ cốc này mọi lúc. I had so many cavities when I was a kid. Khi mà tôi còn nhỏ thì tôi bị sâu răng rất là nhiều. So we were raised on poison in a way in America. Và chúng tôi đã được nuôi dưỡng bằng cái chất độc ở Mỹ. So the peacocks is going to be our example of the attitude that we approach toward our daily problems. Vì vậy, những con công sẽ là cái ví dụ của chúng ta về thái độ mà chúng ta tiếp cận đối với các vấn đề hàng ngày của mình. You know, we're challenged all the time, right? I am. Chúng ta luôn gặp thử thách, đúng không ạ? Tôi cũng vậy. So we're going to approach it and use, you know, the examples that the peacock gives us and use them to solve and transform ourselves. Vì vậy chúng ta sẽ tiếp cận nó và sử dụng cái ví dụ mà con công nó cho chúng ta để giải quyết vấn đề và chuyển hóa bản thân mình. We're all going to become these great peacock warriors. Tất cả chúng ta sẽ trở thành những chiến binh công vĩ đại. And there are 4 stages, actually. Thực sự thì nó có 4 giai đoạn. Next slide, Jim. There's one, let me see. Yeah, that's fine. That's good. No, before. Go there. The first one with the 2 children. Yeah, that's the one. Thank you. So stage 1 is that we have to face up to our problems. Giai đoạn 1 là chúng ta phải đối mặt với các vấn đề của mình. Like, can we admit that they really exist? Can we accept the fact that we're also creating them? Ví dụ như là chúng ta có thể thừa nhận rằng là vấn đề thực sự tồn tại
Và liệu chúng ta có thể chấp nhận cái sự thật rằng chúng ta cũng là người tạo ra vấn đề không? The second part about us creating our problems is one of the most difficult things to do. Cái phần thứ hai là cái việc chấp nhận mình tạo ra vấn đề của mình á, là một trong những điều khó thực hiện nhất. The second stage is that we begin to face up to them, and then we further go to look for them, to investigate them. Giai đoạn thứ hai là chúng ta bắt đầu đối mặt với vấn đề và sau đó mình tiếp tục tìm kiếm điều tra cái vấn đề. And this is where we start to go after problems proactively. We move into the actions. Và ở đây là chúng ta bắt đầu lại đi giải quyết vấn đề một cách chủ động, chúng ta bắt đầu chuyển sang hành động. Next slide, Jim. And then here's where we really get to the Peacock Warrior stage number 3. Và đây là lúc mà chúng ta bắt đầu đến giai đoạn của chiến binh công, giai đoạn số 3. We're going to eat up problems with joy. Chúng ta sẽ giải quyết các vấn đề một cách vui vẻ. The breakfast of champions, right? Bữa sáng của các nhà vô địch, đúng không? Along the way, we'll try to mix and match the problem solving techniques. Trong quá trình này, chúng ta sẽ cố gắng kết hợp các kỹ thuật giải quyết vấn đề. Because we've learned the different stages, of our new problem solving attitudes already now. Bởi vì chúng ta đã học được các giai đoạn khác nhau của cái thái độ giải quyết vấn đề. So we generally have a variety of poisons to choose from in our life. There's abundances of problems. Và chúng ta thường có nhiều cái lựa chọn để chọn trong cái cuộc sống của mình, có rất là nhiều vấn đề. Like the 5 goals of DCI, right? Ví dụ như là 5 mục tiêu của DCI. There's a certain order. Có một cái thứ tự nhất định. And the second one is about relationships, right? Và mục tiêu thứ hai là về các mối quan hệ. First one is about financial. Mục tiêu đầu tiên là về tài chính. Those are the starting points. Financial and relationships are always the problems that we incur in the system of DCI, being 1 and 2, right? Và cái mục tiêu là cái điểm khởi đầu, thường là tài chính và mối quan hệ luôn luôn là những cái vấn đề mà trong cái hệ thống của DCI 1 và 2. Then we have health problems, right? Và rồi chúng ta có vấn đề về sức khỏe. And, we can imply that there's even a worse health problem that we call addiction problem. Ở đây ngụ ý rằng là có một cái vấn đề mà sức khỏe mà tệ nhất đó, mà chúng tôi gọi đó là nghiện ngập, vấn đề nghiện ngập. And we know that each one of our problems will worsen with time. This is a given. Thì chúng ta biết rằng mỗi vấn đề của chúng ta nó sẽ tồi tệ đi theo thời gian, thường là như vậy. I think earlier in the life tools of advanced level 1, there's a picture of an ostrich with its head in the dirt or the sand. Tôi nhớ trong cái công cụ đầu tiên của cái TCI cấp độ 1 á, là có tấm hình một cái con đà điểu đang cắm đầu trong cát. I kind of am like that ostrich sometimes. I just don't want to look at the problem. Tôi giống như con đà điểu đó, đôi khi tôi không muốn nhìn vào vấn đề. And we know problems multiply. Và chúng ta biết là vấn đề nó sẽ nhân lên gấp nhiều lần. When we don't take care of the original source of problems, they just expand. Thì khi chúng ta không quan tâm đến cái nguồn gốc ban đầu của vấn đề thì vấn đề nó lại tiếp tục mở rộng. And when we totally avoid solving any problems, khi chúng ta hoàn toàn né tránh giải quyết bất kỳ vấn đề nào, we inevitably not only hurt ourselves but others. Chắc chắn là chúng ta không chỉ làm tổn thương chính mình mà còn làm tổn thương người khác. Others who are related in some way to the circumstance around the problem. Những người khác mà trong cái hoàn cảnh có liên quan đến vấn đề theo một cách nào đó.
I'm going to tell you a personal story. Tôi sẽ kể cho bạn nghe một câu chuyện cá nhân. And it's true. Và nó đúng, nó là sự thật. This year, our organization, the Asian Legacy Library, Năm nay tổ chức của chúng tôi, Thư viện Di sản châu Á, we went through so many changes. chúng tôi đã trải qua rất nhiều cái thay đổi. We moved our financial system over to a new platform that was only for nonprofit organizations. Chúng tôi đã chuyển cái hệ thống tài chính của mình sang một cái nền tảng mới chỉ dành cho các tổ chức phi lợi nhuận. That's what Asian Legacy is. It's a nonprofit organization. Và Thư viện Di sản châu Á là một tổ chức phi lợi nhuận. We created a brand new, beautiful new website. Chúng tôi đã tạo ra một cái trang web đẹp hoàn toàn mới. And inside that is a digital library. Và bên trong đó nó là thư viện kỹ thuật số. With hundreds of thousands of ancient manuscripts that we've discovered. Với hàng trăm cái nghìn bản thảo cổ mà chúng tôi đã khám phá ra. We also hired 2 new staff members. Chúng tôi cũng thuê thêm 2 nhân viên mới. And we were also faced with the uncertainty with COVID. Và chúng tôi cũng phải đối mặt với cái sự không chắc chắn do Covid. I mean, COVID was affecting our donors. Ý tôi là Covid đã ảnh hưởng đến các nhà tài trợ của chúng tôi. In a conventional way, we were fearful about unstable global financial situations, right? Theo thông thường thì chúng ta lo sợ về tình hình tài chính toàn cầu không ổn định, đúng không? So, we're still very busy developing new opportunities. Dù vậy thì chúng tôi vẫn rất bận rộn với việc phát triển các cơ hội mới. But during these changes, I was not available to everyone as much as I could be. Nhưng trong những cái giai đoạn thay đổi này, tôi đã không sẵn sàng có mặt cho nhiều người nhiều nhất có thể. Our staff morale was worsening. Và tinh thần của nhân viên đã trở nên tồi tệ. I was doing many other things to keep many parts of the organization moving and running. Tôi đã làm rất nhiều việc khác để giữ cho các bộ phận của tổ chức luôn hoạt động và vận hành. We have 58 full-time employees working for Asian Legacy Library. Chúng tôi có 58 nhân viên toàn thời gian làm việc cho Thư viện Di sản châu Á. 47 are overseas staff and 11 are in the US. 47 nhân viên ở nước ngoài và 11 nhân viên ở Mỹ. And I was avoiding facing a problem with especially one of our staff here in Sedona. Tôi đã né tránh phải đối mặt với một vấn đề, đặc biệt là với một trong những nhân viên của chúng tôi ở đây ở Sedona. And I finally came to terms with admitting that I had to face this problem and that I had to do something immediately about it. Và cuối cùng tôi cũng phải thừa nhận rằng là tôi phải đối mặt với vấn đề này và tôi phải làm gì đó ngay lập tức. Which is Peacock Warrior attitude number 1, facing the problem. Và đó là thái độ chiến binh công giai đoạn 1 là đối mặt với vấn đề. And it's also the first truth, right? That we call renunciation, right? Và đó cũng là cái sự thật đầu tiên mà chúng ta gọi là sự từ bỏ, đúng không? But I like to call it the truth of trouble, like in Life Tool 2. Nhưng tôi thích gọi nó là sự thật của rắc rối, giống như trong công cụ cuộc sống số 2. It's the truth of trouble because it's with everything that starts, which is everything in our life, right? Đó là sự thật của rắc rối bởi vì là mọi thứ nó bắt đầu là nó tạo ra, nó là mọi thứ trong cái cuộc đời của mình. So after the first step of facing the problem, it really felt easier at that moment to create the necessary actions. Vì vậy sau bước đầu tiên là đối mặt với vấn đề,
tôi thực sự cảm thấy dễ dàng hơn vào thời điểm đó để tạo ra những hành động cần thiết to find a solution. để tìm ra giải pháp. And it was very clear that I had to terminate this staff member. I had to let them go from the company. Và điều rõ ràng là tôi phải cho thôi việc nhân viên này, tôi phải để họ rời khỏi công ty. I mean, they created a series of problems for other important employees. Ý tôi là họ đã tạo ra một loạt vấn đề cho những nhân viên quan trọng khác. Other employees depended on this person in order for them to complete their own projects. Những nhân viên khác phụ thuộc vào cái người này để họ hoàn thành cái dự án của họ. And most importantly, they were continually planting not so good seeds for themselves. This person was planting not so good seeds. Và quan trọng nhất là họ đã liên tục gieo những cái hạt giống không tốt cho chính họ. Cái người này đã gieo những hạt giống không tốt như vậy. So by me allowing the problem to linger too long, và bởi vì tôi đã cho phép cái vấn đề này kéo dài quá lâu, and my avoiding to not take those actions, right, to move it past the problem, và cái việc mà tôi né tránh để mà không có những cái hành động kịp thời để giải quyết vấn đề, it made new problems for 5 or more of my fellow staff members. It was really, really bad. nó đã gây ra những vấn đề mới cho hơn 5 nhân viên của tôi. Điều đó thực sự tồi tệ. And then there was this problem of my staff also here feeling that they were neglected by me. Sau đó thì có vấn đề khác, đó là nhân viên của tôi ở đây cũng cảm thấy rằng là tôi phớt lờ họ. They felt that they didn't have access to me as much as they wanted. Họ cảm thấy rằng họ không được tiếp cận với tôi nhiều như họ muốn. And I noticed that they were also having communication issues with their fellow staff members. Và tôi nhận thấy rằng họ cũng đang gặp vấn đề giao tiếp với các nhân viên khác. So I knew I had to do something before things worsened. Và tôi biết tôi phải làm điều gì đó trước khi mọi thứ trở nên tồi tệ. And the problem I kept seeing expanding. I really saw it. Vấn đề mà tôi nhìn thấy thì tiếp tục mở rộng. Tôi thực sự là nhìn thấy vấn đề. Right? Coming from my seeds, right? Đến từ hạt giống của tôi, phải không? And there were minor noticeable signs of worsening communication. Và có những cái dấu hiệu nhỏ đáng chú ý về cái việc giao tiếp tồi tệ đi. So about 3 weeks ago, I took my first actions. Và vì vậy mà khoảng 3 tuần trước tôi đã thực hiện những hành động đầu tiên của mình. And I brought into the organization a very dear friend of mine and a super professional. Và tôi đã đưa họ tổ chức một người bạn rất thân của tôi, là một người siêu chuyên nghiệp. And she's a facilitator who also is familiar with our organizations for many years. She knows our organizations quite well. Cô ấy là một người điều phối, người hỗ trợ. Cô ấy cũng quen thuộc với các tổ chức của chúng tôi trong nhiều năm. Cô ấy biết các tổ chức của chúng tôi khá rõ. And so this person would be with us for 6 straight days, 10 hours a day. Và người này đã làm việc với chúng tôi trong 6 ngày liên tục, 10 giờ mỗi ngày. And it quickly created a safe place for all the staff members to express their personal concerns. Và chúng tôi nhanh chóng tạo ra một cái nơi an toàn cho tất cả các nhân viên để họ bày tỏ cái mối quan tâm cá nhân của họ. And it also was presenting what their challenges were very clearly to us. Và nó cũng trình bày những cái thách thức của họ, mà nó cũng đối với chúng tôi rất là rõ ràng. Also their personal visions of what they wanted to do for the company and for the organization's
future. Đồng thời nó cũng là thêm cái tầm nhìn cá nhân của nhân viên về những gì mà họ muốn làm cho công ty và cho tương lai của tổ chức. And this created a safe place to actually also tell me about the problems they had with me and other people in the staff. Và điều này nó tạo ra một cái nơi an toàn để tôi biết về những vấn đề mà họ gặp phải với tôi và với những người khác trong nhân viên. So it was a major step for me personally as the executive director to face my blind spots. Đó là bước quan trọng đối với cá nhân tôi trong vai trò là giám đốc điều hành và để đối mặt với những cái điểm mù của mình. And it was showing how I truly was avoiding specific problems. Và nó cho tôi thấy là tôi thực sự đang né tránh những vấn đề cụ thể như thế nào. And I really clearly listened to their concerns. Và tôi thực sự lắng nghe mối quan tâm của họ, their challenges and their personal problems. những thách thức của họ, các vấn đề cá nhân của họ. Some of them said I wasn't recognizing them enough for their good work. Một số người trong đó nói rằng là tôi đã không nhận biết những cái công việc tốt mà họ đã làm. And they said it was hard for them to express this to me personally. Và họ nói rằng là thật khó để mà họ bày tỏ cái điều này đối với cá nhân tôi. Some said I wasn't paying attention to their needs. Một số thì nói rằng là tôi đã không chú ý đến nhu cầu của họ. So I'm seeing my seeds, that I've been creating for a while. Vì vậy mà tôi đang nhìn thấy những cái hạt giống mà tôi đã tạo ra trong một cái khoảng thời gian dài. And it really gave me this strong peacock motivation. Và nó thực sự đã cho tôi động lực công mạnh mẽ này. And in our life tools, we're talking about the apparent sources, right? Trong các công cụ cuộc sống chúng ta có nói về nguyên nhân rõ ràng, đúng không? But now we're going into the real source. I started realizing the real sources of my own seed planting. Nhưng bây giờ chúng ta đang đi vào cái nguồn gốc thực sự. Tôi bắt đầu nhận ra cái nguồn gốc thực sự của cái việc mà gieo hạt của mình. Which created exactly what I was seeing within my staff. Điều này đã tạo ra chính xác những gì mà tôi nhìn thấy trong đội ngũ nhân viên của tôi. And it really comes to this place where, is it truly possible to create a life without problems? Và cũng đã đến lúc mà mình có thể thực sự tạo ra một cái cuộc sống là không có vấn đề. When you're in it, you can't see that that's even possible. Khi bạn ở trong đó thì bạn không thể thấy điều đó là khả thi. But I truly believe it's absolutely possible. Nhưng tôi thật sự tin rằng là điều đó là hoàn toàn có thể làm được, đạt được. It's possible to do this in our future. Là cái việc mà chúng ta đạt được cái điều này trong tương lai là điều có thể. And there's nothing else to do anyway. This is the greatest possible goal of the final reaching of DCIG, right? Dù sao thì cũng chẳng không có gì khác để làm. Đây là mục tiêu lớn nhất có thể đạt được của DCIG, đúng không? I think, Jim, there's a boxer photo, right? Next. Keep going. No, there's one. Go down. I think there's one of Muhammad Ali. No? Go back. Go back. Go back. I guess not. Okay. All right. I had a great picture of but can you go to the boxer picture? I had a great picture of Muhammad Ali. So this is like the boxer photo, right? This idea that, that's you and me every single day looking at problems. Đây là bức ảnh của võ sĩ Quyền Anh. Đây là bạn và tôi ha, mà chúng ta trong mỗi ngày nhìn nhận vấn đề của mình. I mean, this is it doesn't look very joyful, but this is how we have to go to work in terms of really taking on our problems, owning them.
and then with joy, killing them. Và ý tôi đây là điều này trông có vẻ không vui lắm, nhưng mà đây là cái cách mà chúng ta phải làm việc thật sự về để giải quyết các vấn đề của mình làm chủ nó, sau đó là với cái niềm vui là mình triệt tiêu vấn đề. And so I began introducing the DCI system, our system, to some of my staff. Vì vậy mà tôi đã bắt đầu giới thiệu hệ thống DCI cho một số nhân viên của tôi. And in this 6-day, what we call intensive conference, we had some breakthroughs. Và trong ngày thứ 6 này, chúng tôi tổ chức một cái hội nghị chuyên sâu và chúng tôi đã có một số đột phá. The seeds began to be planted to dissolve the communication issues for sure. Và những cái hạt giống bắt đầu được gieo trồng để xóa đi những cái vấn đề về giao tiếp một cách chắc chắn. Jim, can you go back a couple of slides to that circle? Yeah. So we know this vicious cycle, right, that we talk about in Life Tool 7. Chúng ta biết cái vòng luẩn quẩn này, chúng ta đã nói về trong cái công cụ cuộc sống số 7. It's so persistent, this cycle. Cái vòng này nó rất là dai dẳng. And it's just, again, to understand that we have to persevere. Và để mà có thể là một lần nữa là hiểu rằng là chúng ta cần phải kiên trì. Like the breakfast of champions, we have to eat those problems with joy, like the boxers. Thì nó giống như bữa ăn sáng của các nhà vô địch. Chúng ta phải ăn cái vấn đề với niềm vui, giống như các võ sĩ quyền Anh. And so we had an amazing time those 6 days. Vì vậy chúng tôi đã có một cái khoảng thời gian tuyệt vời trong 6 ngày đó. I don't think personally that we reached the point where the attitude of eating up our problems with joy was possible. Cá nhân tôi thì không nghĩ rằng là chúng tôi đã đạt được cái mức là có thể có được cái thái độ giải quyết vấn đề bằng niềm vui. But we're going to continue. Nhưng chúng tôi sẽ tiếp tục. And I'm really starting to plant those seeds now to make this conventional level just evaporate. Và tôi thực sự bắt đầu gieo những cái hạt giống để mà làm cho cái vấn đề ở cấp độ mà thông thường này nó bốc hơi. And I really believe also the next step for us is to actually have my staff and the people around us take advanced level 1 in January. Và tôi cũng thật sự tin rằng là cái bước tiếp theo là tôi cho những nhân viên và những người xung quanh chúng tôi tham gia cái khóa học đi sai cấp độ 1 nâng cao vào tháng 1 này. And so that's my goal for January, is to get them signed up so we all kind of take the course together and begin the practice of karmic management within the organization much more. Và đó là cái mục tiêu của tôi trong tháng 1 là cho các nhân viên đăng ký và để tất cả chúng tôi cùng tham gia khóa học và bắt đầu thực hành và về quản lý nghiệp nhiều hơn trong cái tổ chức của chúng tôi. Maybe Seju will give me a 10% discount. Có lẽ là Seiji sẽ ưu đãi cho tôi 10%. The fourth stage of the evolution of the peacock warrior. Giai đoạn thứ 4 của cái sự tiến hóa của chiến binh công. It flows into the next life tool number 8. Là đi đến cái công cụ cuộc sống số 8. Pulling out weeds before the seeds drop into the ground and recreate, right? Là nhổ cỏ dại trước khi những cái hạt giống cỏ dại nó rơi xuống đất và lại gây ra vấn đề. So we're not going to really go into number 4. It's in your future. Vì vậy chúng tôi không thật sự đi vào giai đoạn số 4 mà nó sẽ nằm ở cái tương lai gần. But this vicious cycle. Nhưng cái vòng luẩn quẩn này. We say in this life tool that the problem with problems. Chúng ta nói trong cái công cụ cuộc sống này rằng là vấn đề với các vấn đề. Are that they most likely will turn into vicious cycles. Là chúng là có thể biến thành những cái vòng luẩn quẩn. And it will keep our head in the sand like the ostrich,
we're just going to be in this vicious cycle for a long time. Và bạn biết là nó sẽ khiến chúng ta vùi đầu vào trong cát giống như cái con đà điểu. Chúng ta sẽ ở trong cái vòng luẩn quẩn này một thời gian dài. And when I was getting ready to do the live tool, I remembered DCIG level 6, peeling off our addictions. Và khi tôi bắt đầu sẵn sàng để dạy cái công cụ cuộc sống này, tôi nhớ lại cái khóa học DCIG cấp độ 6 là loại bỏ những cơn nghiện. And I taught a life tool in that level that had to do with a very famous system called Alcoholics Anonymous. Và trong cấp độ 6 đó, tôi đã dạy một cái công cụ mà có liên quan đến một cái hệ thống rất là nổi tiếng, được gọi là những người nghiện rượu ẩn danh. And it was really designed to help people remove their alcohol addiction. Và thật sự cái hệ thống này nó được thiết kế để giúp mọi người loại bỏ cái chứng nghiện rượu. And so I went to a series of local Alcoholic Anonymous meetings in our small town of Sedona. Và tôi đã đến tham dự một số các cuộc họp của những người nghiện rượu ẩn danh ở trong cái thị trấn nhỏ ở Sedona. There are 13 chapters for a small town like ours. That's a lot of chapters of Alcoholics Anonymous. Và nó có 13 cái hội trong cái thị trấn nhỏ của chúng tôi. Như vậy là cũng khá là nhiều ha. I wanted to understand their way of helping people stay sober in this case. Và tôi muốn tìm hiểu cách mà họ giúp cho mọi người tỉnh táo trong cái trường hợp này. And I really was personally touched by the participants who shared their stories, their personal stories. Cá nhân tôi thì thật sự xúc động với những cái câu chuyện cá nhân của những người mà tham gia chia sẻ, những người tham dự chia sẻ. Their stories of staying sober and not drinking, and stories about breaking their sobriety. Những cái câu chuyện của họ về cái việc cố gắng giữ cho mình tỉnh táo và không có uống rượu, hay là những cái câu chuyện mà khiến họ phá vỡ cái sự tỉnh táo của họ. And in their definition of alcoholism, they say it's a disease. They call it a disease. Và theo định nghĩa của họ về chứng nghiện rượu thì họ nói đó là một căn bệnh, họ gọi đó là một căn bệnh. And so many of the participants expressed how their drinking problem hurt so many people around them. Và rất là nhiều người tham gia đã bày tỏ, đã cho biết rằng cái việc họ uống rượu đã làm tổn thương rất là nhiều người xung quanh họ như thế nào. Their families and friends, Gia đình của họ, bạn bè của họ, the company they worked for, công ty mà họ làm việc, and of course themselves, physically and mentally. và tất nhiên là tổn thương chính họ nữa về thể chất và tinh thần. Their vicious cycle stories were very tragic to me. Những câu chuyện về cái vòng luẩn quẩn của họ rất là bi thảm đối với tôi. And Alcoholics Anonymous's definition of renunciation is called reaching rock bottom. Và cái tổ chức những người nghiện rượu ẩn danh là định nghĩa về cái sự từ bỏ là chạm đáy. This reaching rock bottom is finally reaching and accepting their destructive problem. Cái sự chạm đáy này là đã chạm đến và chấp nhận rằng cái vấn đề mà đang gây ra cái sự hủy hoại cho họ. And reaching out for help for the first time, maybe. Và có thể là cái việc mà chịu liên hệ với bên ngoài để kêu gọi sự trợ giúp đầu tiên. They wanted out of that vicious cycle. Họ muốn thoát khỏi cái vòng luẩn quẩn đó. But unfortunately, what was missing in the system of AA Nhưng tiếc một điều là một cái trong cái hệ thống của AA bị thiếu một cái, was this beautiful, extraordinary concept. là cái khái niệm phi thường tuyệt đẹp này. Not understanding the pen. Không hiểu cây bút. The understanding of where things truly or really come from. Cái sự hiểu biết mọi thứ thực sự đến từ đâu.
It wasn't in their solution. Nó không nằm trong giải pháp của họ. The understanding of seeds. Sự hiểu biết về hạt giống. And I really wish I could have taught them the pen. Và tôi thật sự ước là mình có thể dạy cho họ về cây bút. But they would not have heard it at that time. I don't believe so. Nhưng họ sẽ không nghe vào thời điểm đó. Tôi không tin như vậy. And we say in that Life Tool 10, I'm sorry, Life Tool 6, sorry, they say in level 6. Và ở trong cấp độ 6 chúng tôi nói rằng that you feel temporarily better, right, when you drink. This is the whole point. Inside the alcohol, for them, something makes them feel better inside. là khi mà bạn uống rượu bạn cảm thấy dễ chịu hơn trong chốc lát. Thì đây là cái điểm chính, là mình cho rằng bên trong rượu nó có một cái chất gì đó nó khiến cho mình cảm thấy tốt hơn. You know, and I wanted to say, no, seeds ripen that were planted earlier by making others feel better. I wanted to say that. Và tôi muốn nói rằng không phải chính những cái hạt giống nó đang nảy mầm, hạt giống mà mình đã giúp cho người khác cảm thấy tốt hơn nó đang nảy mầm. Tôi muốn nói điều đó. Through, the service of serving others and making them dinner, keeping the 10 good deeds, that makes the alcohol taste better for you and makes you feel better. Và điều đó là đúng. Bạn biết là việc mình phục vụ người khác và làm bữa ăn tối cho họ, việc giữ 10 cái phẩm hạnh, nó sẽ làm cho cái rượu nó uống ngon hơn và nó làm cho bạn cảm thấy dễ chịu hơn. And it just, they would never hear that. They couldn't hear that right then. Thì họ chưa bao giờ nghe điều đó và có thể là họ sẽ không nghe thấy điều đó ngay lúc đó. And it totally explains how some people in those meetings relapse directly into drinking. Và điều đó nó hoàn toàn giải thích được là tại sao mà một số người trong cái cuộc họp đó tái nghiện trở lại. Or blaming others for the problems. That's another thing I saw. Hoặc là họ đổ lỗi cho người khác về những cái vấn đề của họ. Thì đó là một cái điều mà khác mà tôi nhìn thấy. And in the manual here we say, look your problem square in the face. Thì trong tài liệu chúng ta nói rằng là hãy nhìn các vấn đề của bạn ở ngay trước mặt bạn. And let them know how bad they're going to wish they never met you. Và hãy cho họ biết rằng là nếu mà họ chưa bao giờ gặp bạn thì điều đó nó tồi tệ như thế nào. So unless we fix the root of the problem, vì vậy trừ phi chúng ta giải quyết được tận gốc rễ của vấn đề, which really doesn't exist the way we think it does, actually. mà vấn đề thì không tồn tại theo cái cách mà mình nghĩ. If we avoid dealing with the problem, nếu chúng ta né tránh đối phó với vấn đề, that problem creates babies and more problems happen. thì cái vấn đề đó nó sẽ tạo ra nhiều vấn đề con và nhiều vấn đề không xảy ra. And it relates to truth number 2. Và nó liên quan đến sự thật số 2. The truth of the source. Là sự thật của nguồn gốc của vấn đề. Somewhere there is a reason behind this problem. Ở đâu đó nó có một lý do đằng sau vấn đề này. And so we're going to just say again, the first step of becoming a peacock warrior is to recognize and then to catch the problem. Và chúng ta sẽ nói một lần nữa là cái bước đầu tiên để trở thành một chiến binh công là mình nhận ra và sau đó là nắm bắt vấn đề. We all have a sore tooth story, don't we? Tất cả chúng ta đều có câu chuyện đau răng, đúng không ạ? Even in this life tool, we talk about a sore tooth. Ngay cả trong công cụ cuộc sống này, chúng ta cũng nói về đau răng. And I do have a story because I just had massive work done in my teeth last month. Tôi có một cái câu chuyện vì tôi vừa làm lại nhiều răng vào tháng trước. I would tell Connie before we would go to sleep, I'm getting this tooth and it's just, giving me pulsations of pain.
Tôi đã nói với Connie trước khi đi ngủ á, là việc có những chiếc răng này nó chỉ mang lại cho tôi những cái cơn đau. And I let it go on for a year. Và tôi đã để nó kéo dài trong 1 năm. And the only reason I think I made the appointment about a month ago Và lý do duy nhất để tôi xin một cái cuộc hẹn á, là vào khoảng 1 tháng trước. is because I drove Connie to her dentist, which is 350 kilometers away. Chở Connie đến nha sĩ của cô ấy cách đó 350 km. And so she could work in the car, and her doctor is 5 hours away. Để mà cô ấy, và vì vậy cô ấy có thể làm việc trong xe hơi và với các bác sĩ của cô ấy cách đó 5 giờ đồng hồ. So finally I got the courage to go in and have my teeth examined. Và cuối cùng thì tôi đã có đủ can đảm để đi khám răng. And I had serious decay under the fillings of my back teeth. Under the fillings, they were hidden. Tôi đã bị sâu răng nghiêm trọng ở bên dưới cái phần trám răng của cái răng sâu bên trong, và nó bị che khuất. And this very young dentist, right, said, you got to take care of this right away because you're going to get a root canal if you don't do it. Và cái người nha sĩ còn rất trẻ đó đã nói với tôi rằng á, là tôi phải xử lý vấn đề này ngay lập tức, bởi vì tôi sẽ phải đi lấy tủy răng nếu tôi không chịu làm điều đó. All that means is that the decay was so close to the nerve of the tooth that it would be excruciatingly painful soon. Và tất cả những điều đó có nghĩa rằng á, là sâu răng này nó rất là gần với cái dây thần kinh của răng, nên nó sẽ tạo ra một cái sự đau đớn, rất đau đớn. But this is how my mind functions. Nhưng mà đây là cái cách mà tâm trí của tôi nó hoạt động. Well, it's going to cost $6,000 US. I don't know. I mean, that's a lot of money. Cái này nó sẽ tốn 6.000 đô la Mỹ. Ý tôi là nó rất nhiều tiền. The dentist, he's so young. Is he really going to be experienced enough to deal with these 4 teeth that I have problems? Nha sĩ thì còn trẻ quá, không biết anh ấy liệu có thật sự đủ kinh nghiệm để mà giải quyết 4 cái răng mà mình đang gặp vấn đề này không? I'm smart. I should get a second opinion. Tôi thông minh, tôi nên đi hỏi ý kiến của người khác. Oh, you know what, Connie? It's tax season. We better wait to see how much our taxes are before I do this. Connie, cái vấn đề mà liên quan đến thuế, có lẽ là chúng ta nên chờ xem coi cái thuế bao nhiêu trước khi làm điều này. I am too busy. I can't imagine 5 visits to the dentist, 3 hours each time. I can't imagine. Tôi thì quá bận rộn. Tôi không thể nào tưởng tượng được là 5 lần đi gặp nha sĩ, mỗi lần là 3 tiếng đồng hồ. Tôi không thể nào tưởng tượng được. Unbelievable. My mind actually delayed the process after he told me how dangerous it was going to be if I waited. Và thật sự không thể tin được. Tâm trí tôi đó, nó thực sự nó trì hoãn cái quá trình. Thậm chí là ngay sau khi nha sĩ cho biết rằng nó sẽ nguy hiểm thế nào nếu mà tôi tiếp tục chờ đợi. So last month I had 4 3-hour sessions over 2 weeks. Và trong tháng trước á, thì tôi đã có 4 buổi làm răng với nha sĩ, mỗi buổi kéo dài 3 giờ trong vòng 2 tuần. I have 4 porcelain crowns that cost $6,800 US. Và tôi làm 4 cái mão sứ, 4 răng sứ trị giá 6.800 đô Mỹ. And it's just amazing. I feel so good. Nhưng mà đó là một điều tuyệt vời, tôi cảm thấy rất là tuyệt. And then I thought to myself, what I really need to do is to invest in the future of my dental health now. Rồi tôi tự nhủ với chính mình, đó là điều mình thực sự cần làm trong cái giai đoạn này là đầu tư cho sức khỏe răng miệng của mình ngay bây giờ. So it really would be smart to actually get dental insurance for our Asian Legacy Library staff. Vì vậy thì nếu mà mua bảo hiểm nha khoa cho các nhân viên của Thư viện Di sản châu Á, nó sẽ là thông minh.
or maybe donate to another nonprofit that brings kids to the dental services and their families can't afford it, so I could pay for it. Hoặc là có thể quyên góp cho một cái tổ chức phi lợi nhuận khác để đưa trẻ em đến với các dịch vụ nha khoa, và gia đình của chúng thì không có khả năng chi trả, vì vậy mà tôi có thể trả tiền cho các dịch vụ đó. So I'm going to put those ideas into action so I don't go through the agony of mental pain of thinking about avoiding the dentist. Tôi sẽ đưa những cái ý tưởng này vào hành động, và để không phải trải qua những cái cơn đau đớn về tinh thần khi mà nghĩ đến cái việc mà mình trốn tránh nha sĩ. So the 4 stages in the evolution of a peacock warrior. Và giai đoạn trong 4 giai đoạn của quá trình tiến hóa của một chiến binh công. And creating the seeds to have this attitude of eating problems for breakfast like champions. Là mình tạo ra những cái hạt giống để có cái thái độ giải quyết vấn đề là mình xem đó là bữa sáng giống như các nhà vô địch. This wonderful attitude of joy that we don't perceive the problem truly, that we can really conquer the problems that really don't exist the way we think. Thái độ vui vẻ này á, nó là mà chúng ta không có nhận thức được vấn đề một cách thực sự rằng, và chúng ta có thể chinh phục được vấn đề mà vấn đề thì không thực sự tồn tại theo cái cách mà mình nghĩ. So face up to the problem. Vì vậy hãy đối mặt với vấn đề. Go looking for them proactively. Hãy đi tìm vấn đề một cách chủ động. Eat them for breakfast with joy. Và hãy giải quyết chúng vào buổi sáng với niềm vui. Become a peacock champion. Hãy trở thành nhà vô địch công. And then Công. know when those seeds are about to ripe, you take them away. Và biết khi mà những cái hạt giống mà nó sắp sửa nảy mầm thì bạn hãy lấy chúng đi. Create wonderful seeds going into your problem-solving life now. Và tạo ra những cái hạt giống tuyệt vời. Mình sống cái cuộc đời giải quyết vấn đề của mình ngay bây giờ. See you next time. Thank you. Hẹn gặp lại các bạn lần sau. Xin cảm ơn. Hi, welcome back to DCI Global Advanced Level 1. Xin chào mừng các bạn quay trở lại với DCI cấp độ 1 nâng cao. And today we're going to cover life tool number 8. Và hôm nay chúng ta sẽ học đến công cụ cuộc sống số 8. Life tool number 8's name is Looking for Problems. Tiêu đề của công cụ số 8 là tìm kiếm vấn đề. Pulling out the weeds before they drop their seeds.
nhổ cỏ dại trước khi chúng làm rơi rụng hạt giống. So don't forget this whole new level has 3 parts. Và chúng ta đừng quên là trong toàn bộ cấp này, độ này có 3 phần. And we already finished the first part. It's like different techniques for solving your problems. Và chúng ta đã hoàn tất cái phần đầu tiên là những cái kỹ thuật khác nhau để giải quyết vấn đề của bạn. And like with a leak in the pipe under our kitchen sink, Ví dụ như là với cái sự rò rỉ trong cái đường ống ở dưới cái bồn rửa của bạn. the conventional solution was, conventional technique was take a tool and tighten it. Và cái kỹ thuật và kỹ thuật thông thường, giải pháp thông thường là chúng ta sẽ sử dụng một công cụ và chúng ta thắt chặt cái đường ống lại. And don't forget, DCI Global, we're not telling you, oh, don't use a pipe, don't use a wrench. We're not saying that. Và đừng quên là trong DCI toàn cầu chúng tôi không nói với bạn là không được sử dụng cờ lê, chúng tôi không nói như thế. For example, if you get a headache, Ví dụ như là khi bạn bị nhức đầu, then take an aspirin. Grandpa, I take a aspirin when I get a headache. thì như vậy thì hãy uống thuốc aspirin. Người ông tôi nghĩ là nên uống thuốc So aspirin. conventional solution, that's okay. Thì mình sử dụng cái giải pháp thông thường là ổn. But it must be connected to the seed solution. Nhưng mà nó phải được kết nối với giải pháp hạt giống. What's the seed solution in fixing the pipe under your sink? And this is a true story because I had this problem. Và cái giải pháp hạt giống trong cái việc mà sửa chữa cái đường ống nước dưới bồn rửa của bạn là gì? Đây là câu chuyện thật bởi vì tôi đã có vấn đề này. When I was thinking about doing the 4 steps for the pipe under my sink, Khi tôi suy nghĩ về cái việc ứng dụng 4 bước gieo hạt cho cái đường ống nước dưới bồn rửa của tôi, then I had a sudden great idea. và rồi đột nhiên tôi có một cái ý tưởng lớn. I can prove this leaky sink is coming from my seeds, right, Maitri? Tôi có thể chứng minh cái bồn rửa mà bị rò rỉ nước là nó đến từ hạt giống của tôi, đúng không Maitri? Because my neighbor didn't get leaky sink. Bởi vì người hàng xóm của tôi không bị cái bồn rửa bị rò rỉ nước. It's so simple to prove the seeds. Như vậy là đó rất là đơn giản để mà chứng minh cái hạt giống. So I was thinking, how to prove the seed is making my sink leak? Và tôi đã suy nghĩ là làm thế nào để chứng minh rằng cái hạt giống nó đã tạo ra cái rò rỉ nước trong cái bồn rửa của tôi. Then I had a big breakthrough. Và rồi tôi có một cái sự đột phá lớn. I ran to my neighbor's house. You guys know him. He's a big cowboy guy. Tôi đã chạy đến nhà của hàng xóm. Các bạn đều biết ông ấy. Ông ấy là một người đàn ông cao bồi to lớn. I said, Gary, let me see your kitchen sink. Và tôi nói, Gary, hãy cho tôi xem cái bồn rửa chén của anh. He said, why? I said, don't worry, let me see. Ông ấy hỏi tại sao? Tôi nói không, đừng lo lắng, cho tôi xem đi. Then I opened the cabinet. Và rồi tôi mở cái tủ bếp ra. By the way, if you're gonna do plumbing, Và nhân tiện là nếu mà bạn có ý định sửa cái sửa ống nước always get some clean underwear before. thì hãy nhớ là luôn mặc cái đồ nội y sạch sẽ trước đó. When you go under the sink with your head, everyone can see your underwear in the behind. I can tell you it's the truth. Khi bạn chui xuống cái bồn rửa chén mà cúi đầu xuống thì mọi người đứng ở phía sau bạn là có thể thấy đồ nội y của bạn. Đó là sự thật. Tôi có thể nói vậy. So I'm showing Gary my underwear and I'm looking for his pipes, you know. Và tôi đã khoe cái đồ nội y của mình cho ông ấy và trong lúc mà tôi đang kiểm tra cái ống nước của ông ấy. Then I proved the seeds. I felt like Einstein. Và tôi đã chứng minh được cái hạt giống. Tôi cảm giác mình giống như Einstein vậy. Gary, your sink is not leaking. Gary, cái bồn rửa của anh nó không có bị rò rỉ nước. He said, yeah, I know. Ông ấy nói đúng rồi, tôi biết điều đó. I said, therefore, the seeds are working today. Và tôi đã nói rằng, như vậy thì hạt giống nó có tác dụng ngày hôm nay. And I ran home. I said, okay, now decide my sink is leaking because of seeds. Và tôi chạy về nhà và tôi nói rằng, lần này cái bồn rửa của mình nó bị rò rỉ nước là bởi vì hạt giống. Then I need a seed solution, right?
Và khi đó tôi cần đến cái giải pháp hạt giống, đúng không? When I went to Gary's house, I noticed something. Khi tôi đến nhà của Gary, tôi nhận ra một điều. He's an old man. Ông ấy là một người đàn ông già, lớn tuổi. Hey, I know what you're thinking. Tôi biết các bạn đang nghĩ gì. No, Gesla, you're an old man. Gary thầy cũng là người ông lớn tuổi rồi mà. I'm not real old man. He's a real old man. Tôi không phải là một người đàn ông già thực sự, ông ấy mới là một người đàn ông già thực sự. He cut a bunch of trees at his house. Ông ấy đã chặt các nhánh cây ở nhà mình, một đống cây ở nhà mình. The tree wood is piled there for about 2 years. Và cái cây đó nó bị chất đống ở nhà ông ấy trong khoảng 2 năm. Then I had idea. Và tôi có một ý tưởng. If I offer to Gary, I will take away the garbage wood. Nếu tôi mà đề nghị với Gary là tôi sẽ dọn dẹp cái đống gỗ mà rác ở nhà ông ấy. Then I fix my sink with the tool. Và như vậy thì tôi sẽ khắc phục được cái bồn rửa của tôi bằng cái công cụ. Then I am combining conventional solution and the seed solution. Và khi đó là tôi đang kết hợp cái giải pháp thông thường và giải pháp hạt giống. And it works good. It's like a stapler with staples. Và nó có tác dụng tốt, nó giống như là cái máy bấm kim mà có kim bấm. It's like the aspirin after you help other people with their headache. Và nó có tác dụng giống như cái thuốc aspirin sau khi mà bạn giúp đỡ một ai đó chữa cái vấn đề nhức đầu của họ. So there's the first two techniques. Vì vậy mà hai cái kỹ thuật đầu tiên. Number one, conventional solution. It's okay. Số 1 là cái giải pháp thông thường, điều đó ổn. But it's like a stapler without the staples. Nhưng mà nó giống như cái máy bấm kim mà không có kim bấm. Then I tighten my pipe and I run to Gary's house. Khi đó thì tôi thắt cái siết chặt lại cái đường ống nước nhà tôi và tôi chạy đến nhà của Gary. I want to make some good seeds before the sink starts leaking again. Tôi muốn là tạo ra những cái hạt giống tốt trước khi mà cái bồn rửa nó lại bắt đầu rò rỉ lại. And I took all the wood from his house with Bob Serino and Vince and Osiris. Và tôi đã dọn dẹp tất cả những cái gỗ ở trong nhà cô máy. Mà tất cả các bạn đều biết ha. And now my sink didn't leak. Before it always leaks. Bây giờ thì cái bồn rửa của tôi nó không còn bị rò rỉ nước nữa, mà trước đó thì nó cứ bị rò rỉ nước. So Gisela, if the conventional solution plus the seed solution already work, why you need a third solution? Nếu như mà cái giải pháp thông thường kết hợp cộng với giải pháp hạt giống nó đã có tác dụng rồi thì tại sao chúng ta lại cần cái giải pháp thứ ba? Solution number 3 is like putting a nuclear bomb in the kitchen sink. Cái giải pháp thứ ba nó giống như là mình đặt một quả bom nguyên tử ở bên trong cái bồn rửa. It fixes the pipe like a nuclear bomb. Thì nó sẽ khắc phục cái đường ống nước giống như là cái quả bom nguyên tử. If you use the third solution on your kitchen pipe, I think maybe someone will give you a new house because it has a new pipe. Nếu bạn sử dụng cái giải pháp thứ ba ở trong cái đường ống nước trong nhà bếp thì có thể là sẽ có ai đó sẽ tặng cho bạn một căn nhà mà có cái đường ống nước mới. So what's the third solution? Như vậy cái giải pháp thứ ba là gì? Well, you see, I'm very lucky. Và các bạn biết là tôi rất là may mắn. I always get to go to the Mixed Nuts Translation Team classes. Tôi luôn luôn là đi đến cái lớp học mà trong đội ngũ phiên dịch Mixed Nuts. Hey, John Brady, I didn't miss one class yet. John Brady, hình như là tôi chưa bao giờ bị lỡ một lớp We nào. had 900 classes. I didn't miss one yet. Chúng tôi có 900 lớp học mà tôi chưa có bị lỡ lớp nào. Then I was in a very interesting class about the wheel of life. Và lúc đó là tôi ở trong một cái lớp học rất là thú vị về cái bánh xe cuộc đời. And the translator is a great scholar from the ancient source of the ancient wisdom, which is Indonesia. Và cái người phiên dịch đó Golden Island. Là một giả rất là tuyệt vời đến từ cái nguồn gốc cổ xưa đến cái trí tuệ cổ xưa của trí tuệ cổ xưa, cái người Indonesia, một hòn đảo vàng.
And you guys know him, most of you. His name is Sugangshi. Và các bạn đều biết anh chàng này, phải không? Tên anh ấy là Sukanshi. I think his book is finished. We're almost ready to publish it now. Tôi nghĩ là cuốn sách của anh ấy đã được hoàn tất rồi, gần như chúng tôi chuẩn bị xuất bản nó. Then in that book it says, anytime you plant a bad seed, Và trong cuốn sách đó nói rằng là mỗi lần mà bạn gieo một cái hạt giống xấu á, the reason is you don't understand seeds. cái lý do là bạn không hiểu về hạt giống. If you understand seeds, you won't plant bad seeds. Nếu mà bạn hiểu về hạt giống thì bạn sẽ không gieo những cái hạt giống xấu. Not only that, Không chỉ là như vậy, if you really understand the emptiness of a seed, it grows 100 times faster. nếu bạn thực sự hiểu về tính không của hạt giống thì nó sẽ phát triển, nó tăng trưởng 100 lần, nhanh hơn 100 lần. So what's the emptiness of the seed under the sink? Như vậy thì cái tính không của cái hạt giống ở bên dưới cái bồn rửa chén là gì? And it's you have to imagine it's like a nuclear bomb. Thì bạn phải tưởng tượng là về nó giống như một cái quả bom nguyên tử vậy. When you open the cabinet door under the sink, Khi mà bạn mở cái cửa tủ bếp ở bên dưới cái bồn rửa đó, and you go under the sink with your head and you show your underwear to your family. và khi mà bạn chui xuống cái bồn rửa với cái cúi đầu xuống đó, bạn khoe cái đồ nội y cho gia đình của bạn. Then you have to remember one thing. Và khi đó bạn phải nhớ một điều. Who put me in this stupid place under the sink? Who put me here? Ai đặt tôi ở một cái nơi mà ở dưới cái bồn rửa chén bằng góc cách này? Ai đặt tôi ở đây? I put me here. Tôi đặt tôi ở đây. And who made the sink to leak? Who made this leaky pipe? Ai đã làm cho cái bồn rửa này bị rò rỉ nước? Ai đã tạo ra cái đường ống nước bị rò rỉ này? I made the leaky pipe. Tôi đã tạo ra cái đường ống nước rò rỉ này. So while you are under the sink with your underwear showing, Và trong khi mà bạn đang chui xuống cái bồn rửa chén mà với cái để lộ cái đồ nội y của bạn á, just look at the pipe for 1 minute. thì hãy nhìn cái đường ống nước đó trong vòng 1 phút. And think, what percent of this pipe did not come from me? Và hãy suy nghĩ có bao nhiêu % của cái đường ống này mà không đến từ tôi? And the answer is 0.000%. Và câu trả lời nó là 0.000%. Yeah, it all came from me, okay? Tất cả nó đều đến từ tôi, được không ạ? Now try to listen. This is difficult. Và bây giờ hãy cố gắng lắng nghe điều này rất khó. With the seed solution, you say, all of this problem is coming from me. Với cái giải pháp mà hạt giống thì chúng ta nói rằng là tất cả các vấn đề này là đến từ tôi. With the emptiness solution, you say, 100%, I'm sorry, there's a 0.000% of this problem not coming from me. Còn với cái giải pháp mà gọi là tính không thì bạn sẽ nói rằng là có 0.000% của vấn đề này là không đến từ tôi. And that's 1,000 times more powerful, like a nuclear bomb. Và cái đó nó có cái sức mạnh gấp 1.000 lần, nó giống như một bom nguyên tử. Gisela, it feels like the same thing, really. Gacy tôi cảm thấy nó giống như nhau. Nó cùng giống như vậy. Seed solution. Giải pháp hạt giống. 100% of this problem is coming from me. 100% vấn đề là đến từ tôi. I didn't help my neighbor for 2 years. Tôi đã không giúp hàng xóm của mình trong 2 năm. I made bad seeds. It caused leaky pipe in my kitchen. Tôi đã tạo ra những hạt giống xấu. Tôi đã gây ra cái đường ống bị rò rỉ trong cái bếp của tôi. But Gisela, it feels the same as the emptiness solution. Nhưng Gacy nó cũng giống như cái giải pháp tính không. Well, what's the emptiness solution? Giải pháp tính không là gì? You still get under the sink. Mình vẫn phải đi chui xuống bồn rửa chén. And you still, what, Stanley? You still show your underwear. Và bạn vẫn lộ đồ nội y của bạn. But this time,
you're looking for any pipe which you didn't make. Nhưng mà lần này á, bạn đang tìm kiếm cái đường ống mà bạn không có tạo ra. And then you can't find anything. Và khi đó bạn sẽ không tìm thấy cái gì cả. And that's much more powerful than understanding the pipe come from you. Thì lúc đó nó sẽ cái sự hiểu biết đó nó quyền năng hơn là cái đường ống nước mà đến từ bạn. I'll give you an example. Tôi đưa cho bạn một ví dụ. If you come home from your job Nếu bạn trở về nhà từ nơi công sở and you're super tired because you worked the whole day and also you had to buy the groceries and you had to pick up the kids. và bạn cảm thấy nó rất là mệt đó không? Bởi vì bạn đã phải làm việc suốt cả ngày mà mình còn phải đi mua rồi thực phẩm mà mình phải đi đón con Then nữa. you're happy when you get home because you can get a hug from your husband. Và rồi bạn rất là vui vẻ khi bạn về nhà bởi vì bạn biết rằng bạn sẽ nhận được một cái ôm từ người chồng của mình. And you open the kitchen door and you say, honey, I'm here. Và mình mở cửa nhà bếp và mình nói anh yêu em đã về đây. And suddenly your husband say, you're stupid. Và rồi đột nhiên chồng mình nói là em là một đứa ngốc nghếch. How do you say stupid again? Budu? Sukan bạn Bodo, I like it. I can remember. Stupid, ngốc Okay, nghếch là Bodo. trong Hey, tiếng you Indo Bodo. là gì? Hey, you Bodo. Em là Bodo. Ganda Bodo. Then, okay. Then you feel upset, right? Và rồi bạn bực mình đúng không? Okay, now see how it feels. Bây giờ hãy xem cái cảm giác của tôi nó như thế nào. And in Life Tool 8, we're going to watch our feelings a lot. Và trong cái công cụ cuộc sống số 8 chúng ta sẽ quan sát cái cảm xúc của chúng ta rất nhiều. So how does it feel to say, oh, my husband called me Bodo, but it's just because I planted the bad seed with my kids. Cái cảm giác của mình nó như thế nào khi mình nói rằng là chồng của tôi gọi tôi là Bodo chỉ bởi vì tôi đã gieo cái hạt giống với con của tôi. Hey, Miss Lan, translator from Lan. Vietnam. This is fruit juice, okay? Not wine, okay? Just so you guys know. Lan phiên dịch từ Việt Nam hả? Đây là cái nước ép trái cây chứ không phải cà phê. Không phải là rượu. Okay, you feel like a scientist. Oh, my husband yelling at me because I yelled at the kids. Now I understand. You feel like you're doing logic. Bạn cảm thấy bạn giống như một nhà khoa học. Chồng tôi la hét tôi bởi vì tôi đã làm điều đó với con của tôi. Bây giờ tôi hiểu. Bạn cảm thấy thế nào không? Bởi vì đây là một cái điều nó rất là logic, nó rất là hợp lý. Now, suppose you come home, you open the kitchen door. Giả sử như là bạn đi về nhà, bạn mở cửa nhà bếp. Your husband says, you're such a bobo. Và người chồng của bạn nói rằng là em là một Bodo. And then you start to get angry, right? Và bạn bắt đầu bực bội, giận dữ. And then suddenly, like in the movie, he tear off his mask and really it's just your mother. Thì rồi đột nhiên nó giống như trong cái bộ phim anh ấy lột cái mặt nạ của anh ấy ra và tự nhiên mình nhìn thấy mẹ của mình, đó là mẹ mình. At that moment, where did the husband go? Vào cái khoảnh khắc đó, người chồng nó đi đâu? He disappeared into emptiness. Anh ấy đã biến mất vào trong tính không. Then there's nobody to be angry at. Như vậy là chẳng có ai để giận dữ cả, để tức giận. So tell me which is more powerful. Thì bạn nghĩ xem, hãy nói cho tôi biết cái nào mạnh hơn. Here's the seed solution to the husband in the kitchen. Đây là cái giải pháp hạt giống đối với người chồng ở trong gian bếp. Oh, I shouldn't get angry. He come from me. I plant seed with my kids. Tôi không nên giận dữ anh chồng mình, anh ấy đến từ tôi đã gieo hạt giống với con của tôi. Then which is more powerful? Hey, your husband's not even in the kitchen. You're mad at nothing. Thì nó cái nào mạnh mẽ hơn, cái nào quyền năng hơn? Chồng của bạn thậm chí là không có mặt ở trong gian bếp, bạn đang nổi điên với không gì cả. You're a bodo, I think so. Bạn là bodo, tôi nghĩ như vậy. Okay. All right. So anyway, the feeling of the emptiness solution. Thì cái cảm giác mà về cái giải pháp tính không á. When you do the seed solution. Khi bạn làm cái giải pháp tính không. You're like military. Okay, now I won't yell at my kids anymore. Lúc đó bạn giống như là sĩ quan quân đội không? Rồi tôi sẽ không có la hét con tôi nữa. That's seed solution. Thì đó là giải pháp hạt giống. What's the emptiness solution? Còn cái giải pháp tính không là gì?
Okay, Stanley, mudra. This one. Stanley ha, mudra. You have to use this mudra. Mình phải Then làm cái động tác mudra Little này. bit, put the fingers back, okay? Hãy đẩy cái mấy ngón tay ra phía sau một chút. Here's the emptiness solution. Đây là giải pháp tính không. Ai da! My husband not even in the kitchen. Chồng của tôi thậm chí là cũng không có mặt trong gian bếp nữa. I'm so stupid. Tôi thật là ngốc nghếch. There's no husband in the kitchen at all. Không hề có cái người chồng nào trong gian bếp hết á. I get mad at nothing. Oh my God. Tôi nổi điên với không gì cả. Thật là trời ơi là trời. Okay, now which one feels more powerful? Như vậy thì cái nào á các bạn cảm thấy nó mạnh hơn? I don't know. This one hurts more, right? Cái này đã đau hơn đúng không? So try to use the emptiness solution. Thành ra chúng ta hãy cố gắng sử dụng giải pháp tính không. It's much more powerful, okay? Bởi vì nó quyền năng hơn, nó sức mạnh nó mạnh hơn. Gesla, we finished those. Why don't you teach life till number 8 now? Cái chúng ta đã kết thúc như vậy thì tại sao thầy lại không dạy cái công cụ số 8? Okay, I just reviewed for you the first part of this new advanced level. Thì tôi vừa mới ôn lại cho bạn cái phần đầu tiên của cái cấp độ nâng cao này. I gave you a review of 3 techniques. Tôi sẽ ôn lại cho các bạn về 3 cái kỹ thuật. Conventional technique, Là kỹ thuật thông thường, seed technique, kỹ thuật hạt giống and the emptiness technique. và kỹ thuật tính không. Hey, so gang, maybe that's why my head is empty sometimes. Sukana, có lẽ là tại vì vậy mà cái đầu của tôi thỉnh thoảng nó bị trống rỗng. Okay, so we finished technique. Như vậy chúng ta đã xong cái phần kỹ thuật. Now we're talking about attitude, okay? Bây giờ chúng ta sẽ nói về cái thái độ. And then the third big part of this level is masterpieces, how to make masterpieces. Thì cái phần lớn, cái phần thứ 3 mà lớn ở trong cái cấp độ này là mình tạo ra những cái kiệt tác. Làm thế nào để tạo ra kiệt tác? My friend Anton Kratasyuk from Moscow. Thì người bạn của tôi là Anton đến từ Moscow. He's the marketing director of DCI Global. Anh ấy là giám đốc tiếp thị của DCI toàn cầu. I said, Anton, you got any ideas for the new level? Thì tôi mới hỏi Anton là anh có cái ý tưởng nào cho cấp độ mới này không? He said, Gesla, don't just talk about problem and solution. It's boring. Thì anh ấy nói rằng Gesla đừng có chỉ nói về vấn đề và giải pháp. Nó nghe nó chán. Explain how to make the problem into a big success. Mà thầy hãy giải thích là làm thế nào để biến cái vấn đề thành một sự thành công lớn. If you have this power, nếu bạn có cái sức mạnh này, to reach into a problem, để mà mình có thể chạm đến cái vấn đề, and turn it into big success, và mình có thể chuyển nó thành một cái sự thành công lớn, then your whole life is happy. Okay? thì như vậy cả cuộc đời của bạn nó rất là vui. Why? Tại sao? When you don't have problem, you feel happy. Khi bạn không có vấn đề, bạn cảm thấy vui. When you do have problem, you feel more happy. Aha, I can make a masterpiece. Khi bạn có vấn đề thì bạn cảm thấy hạnh phúc hơn. Tôi có thể tạo ra được một tài kiệt tác. Okay, so now let's talk about attitude. Bây giờ chúng ta sẽ nói về thái độ. And this is where we talk about the peacock. Và đây là lúc mà chúng ta nói về con công. So I have another mixed nuts translator friend. Và tôi có một cái người bạn phiên dịch mà trong đội ngũ mixed nuts khác. He's the father of Maitri, my grandson. Anh ấy là cha của Maitri, cháu của tôi. He's Seiji Arao Takahashi. Anh ấy là Seiji Arao Takahashi. He's translating another great book. Sugeng's translating, Stanley's translating, and Seiji's translating. Anh ấy đang dịch một cuốn sách rất là vĩ đại. Sukan cũng đang phiên dịch, Stanley cũng đang phiên dịch, Seiji cũng phiên dịch. Seiji's book was written 1,000 years ago, and they brought it specially to China for special delivery. Cuốn sách mà Seiji đang dịch đó được viết cách đây 1.000 năm và họ đã mang nó sang Trung Quốc đặc biệt trong một cái chuyến giao hàng đặc biệt. And it's all about peacocks. Và toàn bộ nó nói về con công. So you have to understand about peacocks, okay?
Thành ra là bạn cần phải hiểu con công. So in the ancient times, the people don't know about science. They don't know about chemistry. Trong thời đại cổ á, thì mọi người không biết về khoa học, không biết về hóa chất. They look at the peacock, which is actually a peahen, the female. Và và khi mà họ nhìn vào con công, đặc biệt là con công cái, And they look at the feathers and say, oh my God, why it has such beautiful, unbelievable feathers. và họ nhìn vào cái lông công, họ nói trời ơi, tại sao mà nó lại có những cái bộ lông đẹp tuyệt vời đến như vậy. In fact, peacock feathers was one of the biggest products on the Silk Road for over 1,000 years. Thực tế bông là lông công là một trong những sản phẩm lớn mà được giao dịch trên con đường tơ lụa trên hơn 1.000 năm. Everybody wants these beautiful feathers, you know. Mọi người đều muốn sở hữu cái lông công này. And some guy, he decided why the feathers get so beautiful. Và rồi có một anh chàng nào đó, anh ấy quyết định là tại sao là những cái lông công này nó đẹp như vậy. They watch what the peacock is eating. Và họ đã quan sát là con công sẽ nó ăn gì. And they found out something strange. Và họ phát hiện ra một cái điều đặc biệt. The peacock loves to eat the poison plants in the garden. Là con công nó thích ăn những cái cây độc trong vườn. We have a thing in America called poison ivy, like a green plant. Ở Mỹ chúng tôi có một cái nó được gọi là cây thường xuân độc. Cây thường xuân độc đó là một loại cây màu xanh lá cây. Where when I studied in the Mongolian monastery, Khi tôi học ở trong cái tu viện của người Mông Cổ, we have a lot of poison ivy in the forest. chúng tôi có rất là nhiều cái cây thường xuân độc mà ở trong khu rừng. And if you touch it, và nếu bạn chạm vào nó, your hand will open up and you will get big sores. And it won't heal for 6 months. It's very bad. Và cái tay của bạn nó sẽ bị lở ra và bạn sẽ bị rất là đau đớn. Nó sẽ không được chữa lành trong vòng 6 tháng. Nó rất là tệ. Then in the ancient times, they watched the peacock. Và trong thời cổ xưa đó thì họ mới quan sát những con công. When he goes into the forest, Và khi chúng đi vào trong khu rừng, he goes straight to the poison ivy and he eat it. nó đi thẳng đến cái cây thường xuân độc và nó ăn cây đó. If the other bird eat that, they will choke, they will die. You know. Nếu những con chim khác mà nó ăn cái đó thì nó sẽ bị mắc nghẹn và nó sẽ chết. But the peacock, he's like, yummy, yummy, yes, it tastes so good. Nhưng mà con công á thì nó ăn như thể là ngon quá, vì sao mà nó ngon thế? And it makes his feathers very beautiful. Và nó làm cho cái lông của nó đẹp, tuyệt đẹp. So if we talk about technique, attitude, and masterpieces, Và vì vậy nếu chúng ta nói về kỹ thuật, thái độ và kiệt tác, in the technique, we want to use emptiness. thì trong phần kỹ thuật chúng ta muốn sử dụng cái tính không. For the masterpiece, we want big success in the 5 goals. Còn trong cái kiệt tác thì chúng ta muốn cái sự thành công lớn trong cái 5 mục tiêu của mình. For attitude, we want to learn how to be a peacock. Còn về thái độ chúng ta muốn học cái cách làm thế nào để mình trở thành một con công. We're going to build up our power of our attitude. Chúng ta sẽ học cái cách mà chúng ta xây dựng cái sức mạnh của mình về thái độ. Later, we can even eat the poison. Để sau đó chúng ta có thể thậm chí là ăn được chất độc. When we eat the poison problem, Khi chúng ta ăn cái vấn đề mà có chất độc we feel yummy, yummy, yummy. Okay. thì mình cảm thấy rằng ngon quá. Hey, so gang, you want to know the biggest retreat mistakes I ever made? Này Su Căng, bạn có muốn biết là cái sai lầm lớn nhất vào trong cái khóa tu mà tôi đã từng phạm phải không? I rented a retreat cabin next to a peacock farm. Là tôi đã thuê một cái cabin trong cái khóa tu bên cạnh cái trang trại của con công. All day, all night, 1,000 peacock. Là cả ngày cả đêm nó có 1.000 cái con công, bắt đầu nó la hay nó kêu That's why my meditation got so strong. Đó là lý do tại sao mà cái thiền định của tôi nó trở nên mạnh hơn rất là nhiều. I think they're having fun, like, yeah, the poison tastes so good. Tôi nghĩ là chúng rất là vui khi mà có cái vị của cái cây đó là độc, nó ngon quá. So anyway, the goal of attitude.
Như vậy thì cái mục tiêu của thái độ á, about your problems become like a peacock. về cái vấn đề của bạn á, là nó trở thành giống như một con công vậy. And it's an evolution, 4 steps, step by step. Và rồi có một cuộc cách mạng về 4 bước ha, từng bước một. 4 steps to become a real peacock problem solver. Cái 4 bước để trở thành một cái người giải quyết vấn đề, là một cái con công thực sự ha. What's in number 1? Một là gì? Stop pretending you don't have a problem. Là đầu tiên là mình phải dừng cái việc mà mình giả bộ giống như mình không có vấn đề. And we all do it, right? Tất cả chúng ta làm điều đó đúng không? When you first find out you have a problem, Khi mà lần đầu tiên bạn phát hiện ra bạn có vấn đề á, every human being has a very strange reaction. thì mỗi một cái con người ấy có một cái phản ứng nó rất là kỳ lạ. They try to pretend that they don't have a problem. Họ cố gắng luôn giả bộ là mình không có vấn đề. Why? Tại sao? They are hoping the problem will go away. Bởi vì họ hy vọng rằng cái vấn đề này sẽ biến mất. Like, okay, my friends, they helped me to buy a new car. Ví dụ như là bạn của tôi á, họ giúp tôi mua một chiếc xe hơi mới. It's a beautiful car. Đó là một chiếc xe hơi rất là đẹp. It's a nice Toyota, and my friends, they had it painted a special sky blue color. Và đó là hiệu Toyota, và người bạn của tôi đã yêu cầu họ sơn cái màu xanh da trời. Hey Stanley, they took the white car to Las Vegas. They took the car into pieces. They painted each piece. They put it back together, and they brought it back. Stanley, họ đã mang chiếc xe hơi này đến Las Vegas. Họ tháo chiếc xe hơi ra từng mảnh. Họ sơn từng cái mảnh một của bông, rồi sau đó họ ráp nó lại và họ mang nó trở về. Then I have squirrels near my house. They live under the ground. Và chúng tôi có những cái con sóc sống ở gần nhà tôi. Chúng sống ở dưới lòng đất. Then I saw one. It goes into the engine. He goes into the engine area, you know. Và tôi đã nhìn thấy một con nó đi vào trong cái động cơ, trong cái khu vực động cơ. Then later the windshield wiper don't work anymore, you know. Và sau đó thì cái cần gạt nước nó không có hoạt động nữa. Then of course I should face the problem. Và dĩ nhiên là tôi nên đối mặt với vấn đề. I should catch the squirrel. I have a live trap, okay? I don't kill them. Tôi nên bắt những con sóc này bông, và tôi có một cái bẫy sống. Tôi không giết chúng. Usually I catch them and I drive to Professor Nick's house and I let them go there. Và nếu mà tôi bắt con sóc thì tôi sẽ lái xe đến nhà của giáo sư Nick và tôi sẽ thả nó đó. Don't tell him. Đừng có nói cho anh ấy biết. Then I was too lazy to fix. I was too lazy to catch a squirrel. Nhưng mà rồi tôi lại lười biếng để mà giải quyết vấn đề đó. Tôi lười biếng để bắt những con sóc. So I waited, okay? Và tôi chờ đợi. Then the lights stopped working, you know. Và rồi cái bóng đèn nó không hoạt động luôn. Then still I'm too lazy to catch a squirrel. Và rồi tôi lại vẫn lười biếng, không chịu bắt những cái con sóc. Finally, car won't even start, you know. Và cuối cùng thì chiếc xe hơi thậm chí là cũng chẳng khởi động được luôn. Then I reached the first principal path. Và rồi tôi đã đến cái con đường chính thứ nhất, đầu tiên. It's called I'm sick of this problem. Nó được gọi là tôi phát ngán với cái vấn đề này rồi. That's real meaning of renunciation. Thì đó là cái ý nghĩa thực sự của sự từ bỏ. You're so sick of the problem, you get up off of your big butt and you fix the car. Bạn phát ngán với cái vấn đề và bạn phải nhấc cái mông mình lên và bạn phải đi sửa cái xe. So I had to get a tow truck. I had to get a special truck to carry the car to the car repair. Thực sự thì tôi đã thuê một chiếc xe tải kéo. Tôi thuê chiếc xe gọi là chuyên dụng để mà chở chiếc xe của tôi đến cái cửa hàng sửa xe. Then the repairman opened the trunk, the hood, you know, the engine.
Và cái người thợ sửa xe họ mới mở cái cốp xe lên để kiểm tra cái động cơ. He said, "Oh my God, look at this. There's some animals living in here for 6 months." Và anh ấy nói, ôi trời ơi, hãy nhìn nè, có một vài cái con vật mà nó đang sống ở đây trong khoảng 6 tháng rồi. Anh biết không? You can see the bedroom, the kitchen. He's got a bathroom. Và bạn có thể nhìn thấy có cái phòng ngủ của nó là cái nhà bếp của nó, là nó có nhà tắm luôn. Then he did some remodeling with your wires. Và anh ấy đã làm một cái gì đó bôn với cái dây trong cái động cơ. Then I said, they said, "Why didn't you bring it in 6 months ago? Why you wait until he eat all the wires?" Và họ hỏi là tại sao anh không mang chiếc xe này đến cách đây 6 tháng? Tại sao anh chờ đến khi mà nó ăn hết cái toàn bộ cái dây điện ở đây? Then I told them, "You don't know I'm Gashimago. I have to write advanced level manual. I'm too busy." Và tôi mới nói họ là các bạn không biết tôi là Gashimago, tôi đang viết cái tài liệu mà design cấp độ 1 nâng cao, tôi quá bận rộn. No, actually, the car guy, he don't know what's Geshe and he don't know what's advanced level, okay? Thì cái thực tế là cái anh chàng sửa xe thì cũng chả biết cái Gashimago, cũng chẳng biết cái design cấp độ nâng cao là gì. Then I did confession. Confession always feels good. Và tôi bắt đầu có một cái sự thú nhận. Cái sự thú nhận luôn luôn cảm thấy tốt. I said, actually, I know 6 months ago, there's a squirrel eating a few things, and I'm too lazy to come here. Tôi nói là thực sự là tôi biết là cách đây 6 tháng rồi, tôi biết là những cái con sóc nó đang ăn một cái gì đó bên trong. Nhưng mà tôi quá bận rộn để tôi đến đây, nên không đến đây được. Then he went to his office. He came back with paper, you know. Và sau đó anh ấy đi vào trong văn phòng, anh ấy bước ra với cái tờ giấy. This is my DCI manual for you. Đây là cái tài liệu design dành cho bạn nè. I said, what's the paper? Đó là giấy gì vậy? He said, this gonna fix your laziness in the future. Cái này là để dùng để mà giải quyết cái vấn đề lười biếng của anh trong tương lai. I said, what is it? Cái này là cái gì vậy? Tôi hỏi. He said, to fix all those wires is $7,000 US. Để khắc phục giải quyết mấy cái sợi dây này á, dây điện này bông là cần phải tốn 7.000 đô. Real story. That it means don't be lazy in the future, Geshe-la. Đây là câu chuyện thật ha. Điều đó có nghĩa rằng trong tương lai đừng có lười biếng nữa, Geshe à. Hey, Stanley Allison, I gave him my AAA card. Stanley Allison, tôi đã đưa cho anh ấy cái thẻ tín dụng của tôi, một cái thẻ tín dụng đặc biệt. So gang, it's a car insurance. It's a car insurance. Thì đó là cái bảo hiểm xe hơi. Then I had to pay $2 or something like that. Và sau đó là tôi chỉ trả có khoảng 2 đô thôi. It costs $100 a year or something. Bởi vì nó tốn tiền là phải đóng 100 đô một năm. Anyway, face your problems, okay? Và sau khi nữa thì chúng ta hãy đối mặt với vấn đề, được không ạ? Before Life Tool 8, don't worry, I'm gonna teach Life Tool 8 before I finish tonight, I promise. Đừng lo ha, tôi sẽ dạy cho bạn công cụ số 8 trước khi tôi kết thúc tối nay, tôi hứa. Before Life Tool 8. Trước cái công cụ số 8 á. We learn how to face up to your problem. Okay. Chúng ta học cái cách mà mình đối mặt với vấn đề. You have a small problem with your car. Bạn có một vấn đề nhỏ với chiếc xe hơi của mình. You see squirrel one time. Bạn nhìn cái con sóc đó một lần. Then go tell Veronica, you know, now we have to catch the squirrel now before he does a real damage. Thì mình phải đi đến gặp Veronica và mình nói rằng chúng ta cần phải bắt cái con sóc trước khi mà nó gây ra những cái sự hủy hoại thật sự cho chiếc xe hơi của mình. Then you feel a completely different feeling, okay? Thì lúc đó bạn sẽ có một cái cảm giác khác thật sự. You feel responsible husband. Mình có cảm giác là một người chồng có trách nhiệm. I don't know, so again, you feel a little bit military. I did my duty. Tôi không biết Sukan ha, các bạn cảm thấy giống như mình là một người sĩ quan quân đội vậy. Tôi đã làm trách nhiệm của tôi, hoàn thành trách nhiệm của tôi. I faced the problem. Và tôi đã đối mặt với vấn đề. I faced the problem and I beat the problem. Tôi đã đối mặt với vấn đề và tôi đánh vấn đề. You feel like you're not a kid anymore. You feel like maybe you're adult. You take care of problems. Mình có cái cảm giác mình không còn là một đứa trẻ, mình cảm thấy mình là một người lớn, mình chăm sóc vấn đề. That's before Life Tool 8. Đó là trước công cụ số 8.
Then what's happening in life till 8? Okay, Jim, Charlie Như vậy Fu, thì- I need the picture now. Như vậy thì chuyện gì xảy ra ở trong công cụ số 8? Tôi cần một bức hình. Đây, Yeah, you go looking for a problem. bắt đầu bạn đi tìm kiếm vấn đề. What's it mean, you know? Cái bức tranh này có nghĩa là gì? So I have another neighbor. He's a scientist. Tôi có một người hàng xóm khác, anh ấy là một nhà khoa học. I hate him. Tôi ghét anh ta. Two reasons. Vì hai lý do. Number one, Một á, he built the Hedong Cafe and he sold the Hedong Cafe to me after 34 years. anh ấy đã xây cái quán cà phê ha, rồi sau đó anh ấy bán cái quán cà phê cho tôi bông sau 34 năm. Hey Lan, Hedong is Chinese language for black hole cafe. All my money go into the black hole. Và như vậy bông trong cái tiếng Hoa Lan trong cái tiếng Hoa bông thì cái gọi là cái lỗ đen á, thì tất cả tiền của tôi nó đã đi vào trong cái lỗ I đen put đó. money in that cafe for 3 years now. Nothing happened. We didn't serve one coffee. Thì tôi đã bỏ tất cả tiền của tôi vào trong cái quán cà phê đó trong 3 năm, nhưng mà không có chuyện gì xảy ra cả. Chúng tôi thậm chí không bán được một ly cà phê nữa. That's the first reason why I don't like my scientist neighbor, okay? Đó là lý do đầu tiên mà tại sao mà tôi không thích cái người hàng xóm mà khoa học của tôi, nhà khoa học của tôi. Gisela, what's the second reason you don't like your neighbor, the scientist? Thế thì còn lý do thứ hai mà thầy không thích cái người hàng xóm nhà khoa học của thầy là gì? He's 75 years old. He gets a long ladder. He climbs up on the roof of his house. He's walking around the roof of his house. Very dangerous. Ông ấy đã 75 tuổi rồi, nhưng mà ông ấy đã có thể là ông ấy dám leo cầu thang lên cái mái nhà của mình. Ông ấy đi xung quanh cái ngôi nhà của ông ấy. My wife asked me, "What's Ralph doing on the house? What's Ralph doing on the roof?" You know. Thì lúc đó vợ tôi hỏi là có cái chuyện gì không ổn trong trên cái mái nhà vậy? Có cái chuyện gì She không go ổn out trong on nhà? the porch. Then she yelled to him, "Hey Ralph, why are you on the roof of the house?" Thì lúc đó cô ấy mới đi ra và nhìn qua hành lang, cô ấy mới hét qua bên cạnh nó nói, I'm có chuyện gì checking không the ổn kìa? roof. Tôi đang kiểm tra cái mái nhà. She asked why. Cô ấy hỏi tại sao? He say it didn't leak for 5 years. It should start leaking next year. Anh ấy nói rằng nó đã không có bị rỉ nước ở trong vòng 5 năm thì chắc chắn là năm sau nó phải rỉ nước. So gang, Dột. it's like checking for a squirrel before the squirrel is born. Sukan, nó giống như là anh ấy đã đang đi kiểm tra cái con sóc trước khi mà con sóc nó được sinh ra. This is Ralph's idea. He doesn't like Netflix. He likes to look for problems in his house. Thì đây là một cái ý tưởng nó rất là lạ bông. Anh ấy không có thích xem cái Netflix mà anh ấy đi tìm kiếm vấn đề trong nhà. Then my wife come in. You should get on the roof also. You're younger than him. Vợ tôi bắt đầu đi vào mà nói rằng là anh cũng nên lên mái nhà kiểm tra xem, anh trẻ hơn ông ấy nhiều. I said, why the hell you should check the roof if it's not leaking? Tôi mới hỏi, trời ơi, cái việc tại sao lại phải đi kiểm tra cái mái nhà, nó chưa có bị dột. She said, but maybe it started to leak and we don't know. Cô ấy nói rằng có thể là nó sẽ bắt đầu nó bị dột không, chúng ta không biết được. That's the main idea of looking for problems, okay? Đó là cái ý tưởng chính của cái việc đi tìm kiếm vấn đề. And the feeling is completely different, okay? Và cái cảm giác đó, nó hoàn toàn khác. What's the feeling when you ignore the problem? Cái cảm giác mà khi mà bạn phớt lờ vấn đề là gì? Your wife say, hey, Mike, did you see the squirrel? Đó là lúc mà vợ nói rằng là Mike, anh có nhìn thấy con sóc hay không? Then I said, what squirrel? Do we have squirrel? Cái gì, con sóc nào? Chúng ta có sóc ở trong nhà. Then you pretend there's no problem, you know. Lúc đó mình giả bộ giống như chả có vấn đề gì cả. Then finally the squirrel finished 6 months chewing all the wires for $7,000. I think he works for the insurance Và company. cuối cùng những cái con sóc đó, nó đã hoàn thành cái việc ăn hết toàn bộ cái dây điện bông trong 6 tháng, tốn hết $7,000. Tôi nghĩ đến làm việc cho công ty bảo hiểm. Gobble, gobble. I like it. Gobble, gobble. Yeah. So, look, you have to face the problem, right? Và chúng ta phải đối mặt với vấn đề, đúng không? Now, if you're Ralph, Bây giờ mà nếu bạn là Ralph á, you will go out
in the whole area with your shovel. Thì bạn sẽ đi ra ngoài hết, kiểm tra toàn bộ cái khu vực bên ngoài với cái xẻng của bạn. You will cover up all the holes in the desert. Và bạn sẽ lấp đầy hết các lỗ ở trong sa mạc. Ralph, what are you doing? You're 75 years old. It's 45 degrees today. You're out with a shovel, filling the hole in the desert. Why? Ralph, anh đang làm gì vậy? Anh 75 tuổi rồi, hôm nay nhiệt độ là 45 độ. Anh đi ra ngoài với cái xẻng và lấp đầy các lỗ trong sa mạc. Tại sao vậy? Oh, I'm looking for the problem before it starts. Tôi đang tìm kiếm các vấn đề trước khi mà nó bắt đầu. If the squirrel family come here to find a house, they're not going to find any place. Nếu mà gia đình sóc mà có đến đây để tìm nhà ở thì chúng sẽ không tìm thấy bất kỳ nơi nào. Now, let's keep talking about the feeling. Thì bây giờ chúng ta sẽ tiếp tục nói về cái cảm giác. Ignoring the problem feeling is a bad feeling. Thì cái cảm giác mà mình phớt lờ vấn đề nó là một cái cảm giác tồi tệ, rất tồi tệ. You feel guilty. Bạn cảm thấy tội lỗi. Maybe the squirrel's really ruining the car. I'm too lazy to stop, to check, even to check. Thì có thể là những cái con sóc đó, nó thật sự là hủy hoại, làm hư cái xe hơi của mình, nhưng mà mình quá lười biếng, mình không có chịu kiểm tra. Then how does it feel when you face the problem? Thành ra là cái cảm giác nó sẽ như thế nào khi mà mình đối mặt với vấn đề? Your wife say, "You're so lazy. Get out there, open the car and check." Vợ tôi nói rằng anh lười biếng quá, bông hãy đi ra ngoài mở cái xe hơi ra kiểm tra Then you open the car and you face the problem. Yes, wife, I fix the problem. Yes, wife. Lúc đó bắt đầu mở xe hơi ra và bạn đối mặt với vấn đề. Vâng, vợ anh đã nhìn thấy vấn đề, anh đối mặt với vấn đề, anh giải quyết vấn đề. It feels like you're in the military and the wife is the general, right, Stanley? Và lúc đó mình có cảm giác là giống như mình đang ở trong quân đội và vợ mình giống như là tổng tư lệnh vậy, đúng không? Yeah, I faced the problem, okay? Được rồi, bông anh đối mặt với vấn đề nè, được không? Now still the wife not satisfied. Nhưng mà người vợ vẫn chưa có hài lòng. But Ralph is on the roof. Nhưng mà Ralph là đang ở trên mái nhà. You never get on the roof. Anh chẳng bao giờ mà leo lên mái nhà cả. I say, yeah, that's why I lived to 68. I didn't fall off the roof yet. Đó là lý do tại sao mà anh đã 68 tuổi nhưng mà anh chưa bao giờ mà té ngã khỏi cái mái nhà cả, rớt từ mái nhà cả. How does it feel to look for a problem? Cái cảm giác mà mình phải đi tìm kiếm vấn đề nó là gì? Okay, don't tell my wife, okay? Đừng nói vợ tôi biết nha. It feels very good to look for a problem. Nó cảm giác rất là tốt khi mình đi tìm kiếm vấn đề. Inside, you feel very happy. Bên trong bạn sẽ cảm thấy rất là vui. Oh, I'm taking care of my house. I'm taking care of my family. They don't even know there's a problem yet. Tôi đang quan tâm đến ngôi nhà của tôi đang chăm sóc gia đình của tôi, thậm chí họ còn không biết là sẽ có vấn đề nữa. Then honestly, when you're looking for problems, và trung thực mà nói là khi mà bạn đi tìm kiếm vấn đề á, it feels very, very good. You feel very happy inside. thì nó có cái cảm giác rất là sướng, rất là tốt, bạn có cảm thấy rất là vui vẻ ở bên trong. It's much easier to stop a problem before it starts. Nói chung mình chấm dứt cái vấn đề á, nó dễ dàng hơn rất là nhiều so với trước khi mà nó bắt đầu nó xảy ra. What Einstein said, he said smart people know how to stop a problem. Thì Einstein có nói rằng ông là những người thông minh đó là biết cái cách mà để chấm dứt vấn đề. He said genius know how to stop it before it starts. Thì ông ấy nói ông là những thần đồng, họ sẽ biết làm thế nào để chấm dứt vấn đề trước khi mà nó bắt đầu, trước khi nó xảy ra. Okay, so look in the manual. Sometimes I have to talk about the manual, okay? Chúng ta hãy xem trong tài liệu, thỉnh thoảng tôi sẽ nói về tài liệu, được không? 3 kinds of ways to look for problems. Có 3 cách để mà đi tìm kiếm vấn đề. Ralph is looking for a present problem. Ralph là đang đi tìm kiếm cái vấn đề hiện tại. He's looking for a crack in the roof, which is already a little bit of water coming in, but it's not leaking through the ceiling yet. Thì ông ấy đang đi tìm những cái vết nứt ở trên cái mái nhà đó mà nó đã gây ra một chút xíu nước có thể hơi vào bên trong một tí xíu nhưng mà nó chưa có gây dột từ trần nhà. So we can say Ralph is on the roof and he's looking for a problem which is in the present.
Chúng It's ta not có thể nói, obvious yet, but it's in the present. chúng ta có thể nói là Ralph ở trên mái nhà và đang đi tìm kiếm vấn đề, và cái ở trong hiện tại, và nó chưa có rõ ràng nhưng mà nó đang ở hiện tại. If you look carefully on the roof, if you're a scientist and not a Và nếu- lazy teacher, Và nếu như bạn là một nhà khoa học, bạn không phải là một người thầy giáo lười biếng á, thì bạn sẽ tìm kiếm một cách rất là cẩn thận ở trên mái nhà. you will find some small crack. Later, it's going to cause a problem. You'll fix it. Thì bạn đi tìm những cái vết nứt nhỏ nhỏ đó, bởi vì sau đó nó sẽ gây ra một vấn đề lớn, thì bạn sẽ khắc phục vấn đề đó, giải quyết nó. So that's called looking for a present time problem, a problem in the present time. Thì cái đó được gọi là mình đi tìm kiếm vấn đề ở trong cái thời gian. But future problem solving is the most satisfaction. It feels nhưng mà very big giải quyết satisfaction. vấn đề trong tương lai nó được gọi là cái sự thỏa mãn. Đó là một cái cảm giác thỏa mãn rất là lớn. I don't know. Today I heard a friend of mine, he's going to move to another place because the weather is better. Hôm nay tôi có một cái người bạn, anh ấy sẽ di chuyển sang một cái nơi khác, đúng không? Bởi vì cái khí hậu ở đó nó tốt hơn. I think it's the third time. Tôi nghĩ đây là lần thứ 3. Then I like want to say, look, you're going to be unhappy with the weather in 2 years also again, you know. Thì tôi muốn nói nè, hãy nhìn này, anh cũng sẽ không có vui với cái khí hậu trong vòng 2 năm nữa. Future problem is coming. Bởi vì cái vấn đề trong tương lai nó lại đến. So if you're a really good problem solver, thành ra là nếu bạn là một cái người mà thật sự giỏi về giải quyết vấn đề á, you have to really go looking for future problems. thì bạn phải thật sự đi tìm kiếm vấn đề trong tương lai. There's two versions of this in a company. Có 2 cái phiên bản này ở trong một công ty. Okay, in a good way, there's a famous book. Theo một cách tốt á, thì có một cuốn sách nổi tiếng By the founder of Sony Corporation. Hey, Sugan, you know this guy. Did you used to work for Sony affiliate, I think? Được viết bởi nhà sáng lập của tập Yeah, đoàn Akio Sony Morita. này, What's the name of the book? I forgot. Bạn biết người này Made in bạn đã Japan. từng làm việc cho chi nhánh của Sony. Ông ấy là Akio Morita. Tên tựa đề cuốn sách là gì? Tôi quên rồi. Đó là Made in Japan, đột phá chất lượng, kiến tạo tương lai. Somebody asked him, what's the secret of your success? Thì có ai đó đã hỏi ông ấy rằng là bí mật thành công của ông là gì? He said, I don't give the customer what they want. Ông ấy nói rằng tôi không cung cấp cho khách hàng những gì họ muốn. I give them what they're going to want next year, and they don't know now that they will want it next year. Tôi cho họ những gì mà họ sẽ muốn trong năm tới. Họ thậm chí ngay bây giờ họ còn không biết rằng những gì mà họ sẽ muốn trong năm sau. So that's a good attitude in a business, you know. Thì đó là một thái độ tốt ở trong kinh doanh, bạn biết đấy. I will give you what you want before you know you even want it. Tôi sẽ cho bạn những điều mà bạn muốn trước khi mà bạn biết rằng bạn muốn điều đó. It sounds like perfect bodhisattva to me, you know. Nó nghe nó giống như là rất là hoàn hảo, giống như là một I will give you what you want before you even know you want it. Okay. Tôi sẽ cho bạn những điều bạn muốn trước khi mà bạn biết là bạn muốn điều đó. And the feeling is wonderful. Okay. Cái cảm giác nó rất là tuyệt vời. And in a negative way, in a business. Và còn cái cách tiêu cực á, trong kinh doanh á. Like sometimes I look at one of the staff members. Thỉnh thoảng tôi nhìn một trong số các nhân viên của tôi. In my diamond business. Business. Trong ngành kinh doanh kim cương của tôi. Then he's very sharp young man. He was from Burma. Thì anh có một nhân viên của ông là trẻ và sắc sảo đến từ Miến Điện. He couldn't get a job. He was very young. He doesn't speak good English. I gave him a job. Anh ấy không thể nào tìm được việc làm. Anh ấy rất là trẻ và anh ấy không nói tiếng Anh giỏi nữa. Tôi đã trao cho anh ấy một công việc. And it was a boring job, but he was very happy to have it. You know. Thì đó là một công việc rất là nhàm chán, nhưng mà anh ấy rất là vui khi có được công việc đó. In fact, I went to his apartment. He's living with his father.
Và thực tế là tôi đã đi đến căn hộ của anh ấy sống với ba của mình. In a very dangerous, poor part of New York. Nó ở một cái nơi mà rất là nguy hiểm ở New York. The father's too old to work, and the son is desperate for money. He just came to United States. Thì bông người cha thì quá già nên không thể làm việc được. Còn đứa con trai bông thì đang tuyệt vọng về tiền bạc và họ đến nước Mỹ. Then I really enjoy to help people like that, you know. Và tôi thực sự rất là thích giúp đỡ những người như vậy. Did you guys know him? Yeah. Các bạn biết Nigel. Yeah, Nigel. Nigel, anh ấy tên là So Nigel. anyway, I gave him a job. He was so grateful, you know. Và tôi đã cho anh ấy công việc, anh ấy rất là biết ơn về điều đó. But in my mind, I made a prediction. Nhưng mà ở trong tâm trí của tôi đã có một cái sự dự đoán. In 6 months, he will be bored and he will be unhappy. Thì trong 6 tháng sau anh ấy sẽ chán nản và anh ấy là không vui. He will forget that he didn't have a job and I gave him a job. He will forget. Anh ấy sẽ quên cái việc là anh ấy đã từng không có công việc làm. Tôi đã cho anh ấy công việc, anh ấy sẽ quên điều đó. He will start to think, you know, why they don't give me a better job, you know. Lúc đó anh ấy sẽ bắt đầu suy nghĩ rằng tại sao họ không cho mình công việc tốt hơn. So on the first day that I hire him, và thành ra là vào mấy ngày đầu tiên mà khi mà tôi thuê anh ấy I secretly made a plan to give him a better job. tôi đã bí mật là tạo ra một cái kế hoạch để trao cho anh ấy một công việc tốt hơn. After 6 months, I went to him. Và sau 6 tháng sau tôi đến gặp anh ấy. I said, okay, you're not going to do this job anymore. Tôi nói rằng là bây giờ thì từ giờ trở đi thì anh không còn làm công việc này nữa. But Michael, I like the job. Nhưng mà Michael tôi thích công việc này. Yeah, but I know you're going to be bored in 3 more months. Nhưng mà tôi biết nhưng mà anh sẽ chán nản với công việc này trong vòng 3 tháng nữa. Then you will hate me. You will forget that I gave you a job when you didn't have a job. You know? Lúc đó thì anh sẽ ghét tôi bởi vì anh quên mất là tôi đã cho anh công việc này khi mà anh không có công việc. So today I'm kicking you out of this department, you know. Và ngày hôm nay tôi sẽ cho anh ra khỏi cái bộ phận này. Then he got really scared. Wait, if I don't have job, I won't have money. Where will my father live, you know? Lúc đó anh ấy thật sự là sợ hãi. Tôi không có công việc thì tôi sẽ không có tiền. Và khi đó là cha tôi sống như thế nào? Then no, I said no. I'm kicking you out to the next department. Không phải là tôi sẽ đưa anh qua một cái bộ phận tốt hơn. That's the computer department. Đó là cái bộ phận mà máy tính. I want you to learn how to use computer. I want you to learn how to program. Tôi muốn anh phải học có cách mà sử dụng máy tính, học có cách lập trình. You are smart enough. You can do it. Anh đủ thông minh, thành ra anh có thể làm được việc này. So I gave him to Tom Kiley. Và tôi đã giao anh ấy cho Tom Kiley. If you don't know Tom Kiley, you can listen to the early ACI recordings. Nếu bạn không biết Tom Kiley thì bạn có thể lắng nghe những cái băng ghi âm của ACI thời gian đầu. He's the one who always interrupt me every 3 minutes. Anh ấy là người mà luôn luôn ngắt lời tôi trong 3 phút, cứ mỗi 3 phút rồi ngắt lời. But he's a good computer teacher. Nhưng anh ấy là một người giáo viên dạy vi tính tốt, giỏi. So I solved the future problem before the future problem come. Và tôi đã giải quyết vấn đề của tương lai trước khi mà vấn đề của tương lai nó đến. And the feeling is great. Và cái cảm giác nó rất là tuyệt vời. It's like whenever I brush my teeth, I like to brush my teeth in front of my wife. Giống như là mỗi khi mà tôi đánh răng thì tôi sẽ đánh răng ở trước mặt vợ tôi. Then she knows I'm solving the future problem in the bed at night. Và khi đó cô ấy sẽ biết rằng là tôi đã giải quyết vấn đề của tương lai ở trên giường ngủ vào buổi tối. Okay, so real problem solver. Vì vậy, một người mà giải quyết vấn đề thật sự face up to the present problem. Là mình đối mặt với vấn đề hiện tại. And then learn to face up to the problem which didn't come yet. Và rồi mình sẽ đối mặt với những cái vấn đề mà nó chưa có đến. And the feeling is a lot of power and a lot of curiosity about your life. What's going to happen next year? Và cái cảm giác thì nó đầy sức mạnh, có nhiều cái sự tò mò về cuộc sống của bạn. Chuyện gì sẽ xảy ra vào năm sau? Okay, there's a third part to this life tool.
Và cái phần thứ ba của cái công cụ cuộc sống này á, It's fixing the problem, facing up to the problem in the past. là mình giải quyết những cái vấn đề, đối mặt với những cái vấn đề trong quá khứ. Geshe-la, the past problem is gone already. How can I face up to a problem is gone? Cái vấn đề của quá khứ nó đã kết thúc rồi, thì tại sao mà mình có thể giải quyết vấn đề mà nó đã biến mất rồi? The answer is just one word. Một cái câu trả lời nó chỉ là một từ thôi. Ex-wife, ex-husband, ex-boyfriend, ex-girlfriend. Vợ trước nè, chồng trước nè, bạn trai trước nè, bạn gái trước nè. These are past problems. Đây là những vấn đề của quá khứ. But they're still giving you trouble, right? Nhưng mà họ vẫn gây cho bạn vấn đề, đúng không? When you think about them, your ex-boyfriend, you're like, Cái bạn nghĩ về cái người bạn trai trước của bạn á, thì bạn cảm thấy oh, nice translation. Then you have to fix the old problem also. Thì như vậy bạn phải khắc phục, giải quyết cả những vấn đề đó nữa, tất cả mọi vấn đề. You have to face up to those old problems from 5 years ago, 10 years ago. Bạn phải đối mặt với những cái vấn đề cũ mà cách đây 5 năm, 10 năm. If you face up to future problems, nếu bạn đối mặt với vấn đề của tương lai, present problems, vấn đề hiện tại, face up to past problems, đối mặt với những vấn đề của quá khứ, you're gonna feel a lot happier. thì bạn sẽ cảm thấy là vui vẻ hơn rất nhiều, hạnh phúc hơn Okay, nhiều. that's life tool number 8. Đó là công cụ số 8. And the next life tool. Và công cụ tiếp theo, cuộc sống tiếp theo. What is that? Let's see here. We're gonna talk about emptiness solutions. Thì chúng ta sẽ nói về cái giải pháp tính không. And we're gonna use the emptiness meditation book. Và chúng ta sẽ sử dụng cái cuốn sách mà về thiền về tính không. Which the Mixed Nuts team finished about 3 weeks ago. Mà cái đội ngũ phiên dịch Mixed Nuts đã hoàn tất trong cách đây 3 tuần. It comes from the greatest book about meditation in history. Và nó đến từ cái nguồn gốc là những cái cuốn sách vĩ đại về thiền định trong lịch sử. It was written by a great teacher in India and China about 1,300 years ago. Và nó được viết bởi một người giáo viên vĩ đại ở Ấn Độ và Trung Quốc cách đây khoảng 1.300 năm về trước. It's the perfect book for learning how to fix your problems with emptiness solution. Và đấy là một cuốn sách hoàn hảo để học cái cách mà giải quyết cái vấn đề của bạn bằng cái giải pháp tính không. Nuclear bomb solution. Đây là giải pháp bom nguyên tử. All right, and we'll do that in the next life tool. Và chúng ta sẽ làm và thực hành điều đó và ôm vào cái công cụ cuộc sống. Thank you, translators. Cảm ơn các phiên dịch. Thank you, tech guys. Thank you, Seiji, for this whole place. Cảm ơn những cái nhân viên kỹ thuật. Cảm ơn Seiji đã phụ trách các khu vực Good night, này. you guys. Cảm ơn các bạn. Xin chào tạm biệt.